The Sangha will break virtue out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. The eternal wonderful Dharma will to teach us how to ease suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Hướng đến đại đức thẳng thinh, vì thứ pháp hồi cân nhất thiết chúng sanh. Thịnh kiến diệu pháp luân giao đạo Nam mô. Như lá liễu xanh thoát từ bi cố đạt là tốt chữ vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Thô Sư Chế Đô Ye Ơ La Hờ Đi San Miao Tâm Phù Tô Xie. Nam mô Ta Đắc Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan jian an zao yu wo jin jian wen de shou ju yan jie ru lai zhen shu yi. All Buddhas and Bodhisattvas, venerable Shuno, venerable Sanghas, and all good no advisors, Amitabha. 诸佛菩萨、师父上人、各位圣洁人、各位善知识，阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, kính thưa Thầy cô và quý vị tri thức A Di Đà Phật. Today is the 12th of July, 2015. We are in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. We're currently on slide 133 for the third week now. Tuần thứ ba mình ở vẫn còn cái tấm 133. Okay. Talking about the Four Noble Truths, đơn giản về cái pháp thành đạo của bên nguyên thủy. Muốn thành A La Hán thì tu cái pháp tứ diệu đế này. What happens is the principal dharma for the Hinayana practitioners is the Four Noble Truths. I was actually this week, I was looking at some books on the five skandhas. Tuần nay thì có đọc về cuốn sách, mới coi sơ liếc qua cuốn sách, đọc một vài trang, một vài hàng của cuốn sách về mấy hòa thượng giảng về ngũ uẩn. I glanced at some books that explained about some senior monks who explain about the five skandhas. And I'm appalled at the misinformation being presented. Thầy rất là ngạc nhiên thấy những cái lời dạy họ nó trật hết. Tại sao vậy? Tại vì những cái người này là cái người mà rõ ràng chỉ là học giả thôi, đọc sách thôi mà không hiểu cái ngũ uẩn là gì. Thành khi mà đọc sách đó, so what happened is this particular senior monk is just very well read. He has a PhD. Đã ra bằng tiến sĩ của mấy trường đại học. And so
When you hear a PhD, usually the overwhelming majority of these people are scholars. Khi mà nói về tiến sĩ thì đa số những người này đều là học giả hết. Đại đa số. Okay, only a handful of people have PhDs who know how to cultivate. Có một số rất là ít người có tiến sĩ thời nay đó mà biết cách tu luyện. Okay. So these people, they read books, they research books. Thì những cái vị mà học giả này họ đọc sách rất là nhiều. And so when they explain, they elaborate on these Buddhist principles, especially the five skandhas, in this particular instance. And khi những cái vị này mà giảng về cái giáo lý Phật giáo mình, nhất là về cái ngũ uẩn đó, thì cái vị biết không? It turns out that they don't quite understand the five skandhas. Thành ra họ không hiểu được cái ngũ uẩn là cái gì. The five skandhas, we just spent months elaborating the five skandhas. Quý vị biết không? Chúng ta đó trong quá khứ đó, ta đã rất nhiều tháng để mà giảng về cái ngũ uẩn. Because the five skandhas are the proprietary Buddhist teachings that will bring us to the next level. Tại vì cái ngũ uẩn là một cái pháp, những cái quan niệm mà cái vị cần phải hiểu để mà đắc được cái giải thoát. Okay? If you want to attain liberation, you need to transcend the five skandhas. Quý vị muốn đắc giải thoát, tôi nhắc lại cho rõ ràng. Tại vì cái này nó không rõ ràng khi mà Ngài Tiêu Hóa Ngài giảng. This is not made clear during the English translations of Master Shen Hua's teachings. Khi mà thầy đọc cái về cái ngũ uẩn từ những sách mà dịch từ tiếng Anh, từ tiếng Hoa tiếng Anh của đệ tử Ngài Tiêu Hóa dịch ra, thì họ dịch một cách không có rõ ràng. What happened is that those translations are in English that I read, 20 years ago, are not complete. They're confusing. If you ask me, it's unclear to me what the five skandhas are when I read those translations. Thì những cái người mà dịch ra đó, họ không hiểu ngũ uẩn, thành họ dịch tiếng Anh ra, họ dịch một cách mơ hồ. Nên khi thầy đọc cái ngũ uẩn, thầy rất là bị what's confused in Vietnamese? Hả? Cái hiểu biết nó rất là mơ hồ. Okay? And if you don't understand the five skandhas, I stress, if you don't understand the five skandhas, it's very difficult for you to break through. Mà cái vị không hiểu được ngũ uẩn, học thầy cái vị không hiểu cách phá ngũ uẩn, thì cái vị khó mà thoát được. If you don't understand the five skandhas, and if your teacher does not understand how to break through the five skandhas, it's very difficult for you to break through. Okay? So that's why when you're a scholar, this is where this is the limitation of my beer came. Cái này giống bia sao hả? So this is what I need to caution you that if you follow the path of the scholars, it's you will not be able to break through. You will not be able to truly understand the Buddhist teachings. Quý vị mà theo cái đường học giả đó, học vấn, đi học tiến sĩ mà nghiên cứu những cái giáo lý Phật giáo, thì quý vị không thể nào hiểu được cái chiều sâu của giáo lý Phật giáo, cái Phật học của mình. Okay? Cách duy nhất mà muốn hiểu cái giáo lý Phật giáo mình là phải tu phá cái ngũ uẩn mới hiểu được cái giáo lý Phật giáo. One of the minimal requirements for you to understand the five skandhas
is to break through, to understand Buddhism is to break through the five skandhas. Okay? Any questions? And you know, yes, sir. Well, isn't it pretty irresponsible of these guys to write these books about something they don't understand? It's not fair to call them irresponsible. Ông nói nếu như vậy những người học giả mà soạn sách như vậy là họ thiếu cái tinh thần trách nhiệm. Tôi nói ngoài họ thiếu tinh thần trách nhiệm là sai lầm. It's not fair to call them irresponsible. They're doing the best. All we can expect from them is their best, and they're doing the best. Okay? Họ để hết sức của họ rồi. Mình không nên chỉ trích những cái người đã tận lực của họ để mình giúp đỡ cho mình hiểu Phật giáo. They gave their best to us. That's all you can ask for. Just like I give my best to you every weekend. That's all I can do. Sometimes it works, sometimes it doesn't. Cũng như mỗi tuần thầy cố gắng hết sức mà giảng cái vì biết về giáo lý Phật giáo. Thầy cái sức thì biết thầy chỉ chừng nữa thôi, không có hơn được. Ok. Nhiều khi nó giúp được cái vị, nhiều khi giúp không được, mình chịu thôi. Ok. I feel that it is really very responsible. Finding and being paid to teach something and then they're teaching it wrong. Ông này nói ông không đồng ý là họ có cái hệ thống mà họ trả ăn lương mà họ dạy những chuyện sai lầm. The whole world is full of people who get compensated for doing the wrong things. Thầy nói có gì đâu mà lạ đâu, cái thế gian này biết bao nhiêu người được trả lương để mà họ làm những chuyện sai lầm. Có gì đâu mà lạ đâu. Cô Quảng Ngân. She says that the scholars, they are very eloquent. So when they speak the Dharma, they they have a lot of followers. They have a lot of people who want to listen to them. Whereas the practitioners, when they speak the Dharma, they are difficult to understand. In particular, the people do not understand it because they have no interest in cultivation. Cái đó là cái rất là đúng. Okay. Thành ra cái đó tùy cái người, tùy người thầy. Okay. Cái người thầy, that's very true what she just said. So it depends on who the teacher is. The teacher who are the popular ones are the ones who speak about their knowledge. Okay. Thành những cái sự thật á, hiện bây giờ những cái người thầy mà họ nổi tiếng á, là những cái người mà khoe về cái học vấn của họ. Cái hiểu biết của họ rộng, hiểu biết của họ nhiều. And that's what people prize. That's what society prizes. Knowledge. Okay? Broad knowledge. Okay? Những điều á, cái đó là cái thực tế thôi. Whereas the great teachers that like the patriarch, ngược lại những tổ sư đó, what differentiates between the patriarchs and the professors or the common popular teachers is what? Cái sự khác biệt giữa tổ sư với những cái vị mà học giả là ở chỗ nào? Anyone? I personally, now after all these years of practice, đối với cá nhân thầy sau bao nhiêu năm mà họ tu học rồi, okay, thầy I discovered two kinds of teachers. Thầy có hai hạng người. Okay, one teacher is that when they teach you, you are very impressed with their knowledge. They want to impress you with the knowledge. Có một hàng người thầy á, thì họ dạy cái vị, họ khoe khoang cái hiểu biết của họ. That's the majority of the teachers. Đại đa số những thầy đều là như vậy hết. Okay? You know, but when you meet with a patriarch, khi mà quý vị gặp một vị tổ sư đó,
I met with a few, thì gặp được vài tổ sư. I met with, for example, Master Sri Họ, để gặp được ngài Tiến Hóa. I met with Master Sheng Yi, để gặp được ngài Thánh Nhất bên Hồng Kông đó, lúc ngài còn sống. Their demeanors are different, their approach is different. Cái cách họ dạy nó khác. They're not trying to impress you with their knowledge. Họ không có muốn khoe cái sự hiểu biết của họ. They open their mouth in order to encourage you to practice. Họ giảng pháp để mà khuyến khích quý vị tu. That's a great difference between that's a big difference between a good teacher to me and an average teacher. Đối với thầy cái đó là sự khác biệt giữa người thầy giỏi với người thầy trung bình. Người thầy giỏi là cái người khuyên quý vị tu. Okay? And the great teachers are the one who encourage you to practice. Because their knowledge, it's just their knowledge that is irrelevant to you. They don't do any good to you. Cái họ chỉ khoe khoang hiểu biết của họ là cái hiểu biết của họ, nhưng mà hiểu biết của quý vị. Okay? And so these scholars, they're scholars because they seek knowledge. Okay? They seek, they want to be recognized for their knowledge. That's why they call scholars. Những cái vị học giả, tại sao gọi là học giả? Học giả là tại vì họ muốn được người ta công nhận mình là người có học hỏi, có người có hiểu biết, mới gọi là học giả. So the name itself implies that it classifies them immediately. Cái danh từ học giả cho quý vị thấy con người là cái đường lối ta như vậy. Okay? Whereas the patriarch, ngược lại cái tổ sư là cái người khiến quý vị đạt được cái sự hiểu biết chân chính có lợi cho quý vị. Whereas the patriarchs, the different patriarchs, like Master Sri Hoa, is that they want to teach you the knowledge that you need to know in order to have true understanding, not just any kind of knowledge. Cái người tổ sư đó là dạy quý vị cái hiểu biết để mà quý vị mở được trí huệ, chứ không phải để quý vị hiểu, để quý vị biết. Nó chả có ông nhầm gì hết. Okay? And that's why I find that Master Sri Hoa is unique. Bởi vì thầy mới gọi là phục ngài Tiến Hóa sát đất. I have yet to read any of the modern times, modern days of patriarchs, teachers who are as erudite or as well as great at teaching as Master Sri Hoa. Còn đối với thầy, cái sự hiểu biết của ngài Tiến Hóa đó, nó bao la dễ sợ, mà cái cách phương pháp ngài dạy cũng là tuyệt vời đó. Okay. The more I dig into his teachings, the more I found it's deeper than I thought. Mỗi lần nghiên cứu sách ngài Tiến Hóa càng ngày thấy nó sâu hơn mình tưởng. Okay. Unfortunately, để đáng tiếc, even in a Chinese recording, ngay trong những cái băng tiếng Hoa của ngài Tiến Hóa, he never really explained that much about the five skandhas. Và ngài không dạy về cái ngũ uẩn, không nhiều đâu. I don't quite understand it. You know, and it turns out that I read so many of these scholars' misinterpretation of five skandhas. Thành cái người học giả thầy đọc á, là họ giảng về ngũ uẩn là trật lất hết, hoàn toàn trật. Okay? And we spend months elaborating on five skandhas. Ngược lại chùa chúng ta, mặc dù nó nhỏ nhỏ như vậy, nhưng điều chúng ta bỏ rất nhiều thời giờ để mà giảng về cái ngũ uẩn. Okay? And you should be proud of your contribution to at least our small contribution to the West understanding of the five skandhas. Okay? Thành mặc dù chùa nhỏ nhỏ thì chúng ta đã cống hiến, có sự cống hiến không phải là nhỏ đâu, về cái sự hiểu biết về cái ngũ uẩn. Kim Điền is laughing. She said, Master is so humble. She can't help herself.
Cô Yên Diện cười khà khà, ông thầy đó, ông thầy khiêm tốn dễ sợ. Thân Hương sao có gì thắc mắc không? Buồn ngủ quá. She says, I said, Xin Chang, do you have any question? He said, no, I just want to make a comment. I'm very sleepy right now. Có ai muốn kể chuyện gì để cô Tân Hương cô tỉnh lại không? Mở mắt ra. Không phải thiên ma, thường ăn no quá thì buồn ngủ. In fact, it remind me of a question, anecdote between the Buddha and Shariputra, the number one wisdom disciple. Nghe cô Tư Hương kể chuyện này mới nhớ là cái câu chuyện giữa Đức Phật với là đàm thoại giữa Đức Phật với ngài Xá Lợi Phất. Okay, you want to hear the full story, or you want to hear the short version? Khi muốn nghe cái câu chuyện từ đầu chí cuối là chỉ muốn nghe một khúc của cái phần cái đối thoại đó thôi. Huh? The whole story, or just the interchange? Huh? Whole story? Oh, okay. Because you asked, okay, đó quý vị bắt thầy kể đó nghe. It's a long story. But it has to do with cultivation. Để nó có liên quan với sự tu hành. Oh no, it's boring. Too much. No, you're not interested. You don't know. So skeptical. And these as you get older, you naturally become a skeptic. That's a sign of aging. You know. Oh yeah. You know. You say, I don't know about these people, you know, I've seen it all. And he sounds like a snake oil salesman, that kind of thing. Okay, you want a full story? I tell you a full story. It's about cultivation. Kể về chuyện tu hành cho quý vị nghe. It's important because it also is also along the line of the Four Noble Truths. Cái này cũng có liên quan sự tứ diệu đế, kể quý vị nghe. Okay. There was a woman who got pregnant. Có một cái bà kia đời xưa, đời Phật còn tại thế đó, bà nghén thai. And while she was pregnant, she wanted to make offerings to the monks. Thì hồi đó cái bà này lúc bị mang thai như vậy thì phát cái tâm cúng dường trai tăng. Okay. And she would ask her husband, you know, beloved, dear beloved, I want to make an offering to the monks of red snapper. Tôi muốn cúng cái cá rô đỏ, là cá đỏ Việt Nam gọi là gì ha? Cá mà rô đỏ đó. Cá hồng. Okay. She had a craving for the red snappers. Thèm ăn cá hồng. Okay. I don't understand why is that pregnant women have these cravings. Okay. It's beyond me, but you know, she had cravings for red snappers. Mang thai thèm ăn cá hồng. And so she says, I want, because I have these cravings, irresistible cravings, I want to make offerings of red snapper to Shariputra and his disciples. Thì muốn phát cái tâm là thỉnh ngài Xá Lợi Phất tới nhà để mà cúng dường cá hồng cho ngài với đệ tử của ngài ăn. Okay? Everyone's awake? Ai cũng tỉnh lại chưa? Yeah? Okay. And so they came and she would offer them several times red snapper. Thành thỉnh ngài Xá Lợi Phất tới 7-8 lần luôn để cúng dường cá hồng ăn. I need to tell you this story because I was under the false impression, being from the Chinese Mahayana, that you're supposed to eat vegetarian only.
Where at the Buddha's time, apparently, according to the sutras, they could eat meat and fish and so on. Đối với thầy xin đính chính lại mà thú thật là thầy phải công nhận cái sự mê muội của thầy. Trước giờ cứ tưởng theo cái tinh thần đại thừa người Trung Hoa mà thầy học á, mình phải ăn chay, vì đọc kinh của Phật mới thấy rằng á, đời của Phật á, chính ngài Xá Lợi Phất vẫn ăn thịt và ăn cá như thường. Thành càng ngày đọc cái kinh nữa, thầy càng bớt cái sự mà chỉ trích, cái tinh thần chỉ trích với những người mà bên Nguyên Thủy người ta vẫn có ăn thịt nữa. Càng ngày mình đọc mình thấy theo hồi trước, theo cái truyền thống vậy. It helps me, by the way, let go of my attachment from reading these sutras that back then even Shariputra was eating meat and fish. Okay, so I used to be, I admit my ignorance. I used to be critical of the Hinayana monks or monks who eat non-vegetarian. Thầy công nhận là thầy có một cái thành kiến đó mà thầy bây giờ đã bỏ bớt phần lớn rồi. Okay. So that's why the more you practice, the more you learn. Càng học, càng nghiên cứu, càng hiểu thêm. Okay. Mở rộng cái tầm mắt của nó. So when she gave birth to her boy, a gorgeous boy, sinh ra đứa con trai đẹp trai dễ sợ lắm. Okay. And she asked Shariputra to name him. Anh thỉnh ngài Xá Lợi Phất tới để mà đặt tên cho con mình. Okay. Because she came from a rich family, nhà giàu lắm. And so Shariputra came and asked her, what name should I call him? Hỏi ông Xá Lợi Phất mới tới nói là gì, gọi nó tên gì? And she says, since I've been pregnant with this boy, từ khi con mang thai đứa này đó, people who are my servants are stupid and slow, they become wise and smart. So let's go in smart guy. Okay. Pandita. Nó nói từ khi mà mang thai bây giờ mấy người trong nhà đó, người nào mà chậm chạp mà hơi đần độn một tí, bỗng nhiên nó sáng óc ra, thành đứa này chắc là nhờ đứa trẻ này, thành gọi nó là cái thằng khôn, là Pandita, người có trí huệ. Okay. And at the age of 7, the boy came to his mom and said, Mom, I want to live the home life. 7 tuổi, cái thằng nhỏ tới, nó nói là mẹ ơi mẹ, con muốn xuất gia. Okay? And so the mother said, well, I resigned to the fact I will never stop you because you're such a special boy. Mà mẹ bà biết tính con rồi, thương con mới đứa đẻ rất đặc biệt. Thành ra bà không có cản trở. So she asked Shariputra to take him as disciple. Mới thỉnh ngài Xá Lợi Phất tới để mà nhận nó làm đệ tử. And Shariputra came and said, you know boy, you know what living a home life means? Hỏi thằng nhỏ đó, này nhóc, mày có biết tu hành nó khổ sở như chừng nào không? He says, when you live a home life, you have to, I'm even more strict than your mother. You have to do what you told. Con mà xuất gia thầy còn gắt gao nghiêm khắc hơn là cha mẹ con nữa. Okay. Con muốn, chắc chắn con muốn chịu cực kỳ khổ như với thầy được không? Nó được, con muốn đi. And the boy was undaunted, so he shaved his head, and then Shariputra taught him what? Ngài Xá Lợi Phất dạy gì? 7 tuổi, cái gì nghĩ ngài dạy thằng nhỏ cái gì? 7 years old. What do you teach a 7-year-old novice? I remember when I was at Long Beach Monastery where we have about 20 young novices. Thì nhớ hồi mà thầy ở đằng chùa Long Beach á, đang có chương trình mà huấn luyện khoảng chừng 10 mấy đứa, 20 đứa sa di đó, nhỏ đó, thiếu xíu niên, nhỏ xíu đó. Thì cái việc dạy nó gì không? Excellent. Dạy nó thiền. So thành 7 tuổi vào một cái là dạy nó ngồi thiền lập tức. So Shariputra taught him to meditate, the techniques of meditation, là dạy cái thiền quán. Okay. And then
within a few days later, okay, vài ngày sau thôi đó, okay, Shariputra wanted to take the boy on an alms bowl round. Vài ngày sau muốn dẫn thằng đệ tử mới của mình đi khất thực. And he noticed that the boy has no comportment, not very good comportment. Mới để ý rằng thằng con nít này đó, cái phong cách nó hơi dở một tí, đi đứng nó không được chững chạc. Okay, so he taught the boy comportment by ngồi dạy nó về phong cách oai nghi. And then along with the boy, tied up the entire monastery. Trước khi đi khất thực á, thay vì khất thực ngay lập tức á, đi dọn khắp tất cả cái chùa. Okay, dọn dẹp cho nó ngăn nắp lại. Dusted things, you know, he goes like this. Oh, they see the dust. Hey boy, it's the dust in my fingers. You know, cái này là bụi trong ngón tay, là phải rửa, mấy cái này phải chùi. Okay, I don't know why it's so dusty. Every week, boys and girls, mấy cô mấy cậu mỗi tuần phải chùi. Yeah. Đen thui, tay đen thui. Quý vị mà tới mà thay vì không lạy Phật ngồi nói chuyện tầm phào đó, đi chùi. For those you are not bowing on Sunday afternoon, okay, bowing to the Buddha, you should be cleaning the altars. Quý vị mà người mình thay vì ngồi nói chuyện tán dóc với nhau đó, đi chùi cái màn thờ. See, this is what we train you. As part of your training. Đây là cái phần chương trình huấn luyện của quý vị luôn nè. And so Shariputra himself, the leader of all the monks, đây là cái vị lãnh đạo của tất cả những vị tăng nha, mà đi từ đích thân này, khi mọi người ra khất thực hết rồi. When everyone else left for the alms bowl round, he and his disciples stuck around to clean the entire monastery. Ông Xá Lợi Phất này ở lại chùa để mà dọn dẹp cái chùa luôn. So whatever thing is out of place, bàn ghế bàn thờ nó dơ dáy này nọ thì chùi hết. Okay, so he tied up everything, and then he and his boy would go on the alms bowl round. Thì hai thầy trò mới dẫn nhau đi dẫn học trò đi khất thực. So the boy saw something, he said, Master, what is that? Thằng nhỏ nó thấy nó bạch thầy, cái đó là cái gì vậy thầy? Okay, chưa bao giờ ra khỏi nhà ấy. The boy never been outside of the house. Okay, so Shariputra, that's a ditch. Ngài Sai Phật nói cái này là một cái cống. Right? Ditch là cống phải không? Không phải cái ditch là cái chỗ để mà nó dẫn nước đi đó. Đường mương. Cái đường mương. Nghe chuyện này chưa? Hả? What? Chưa. So this is a ditch. They say what is it for? Hỏi cái này là cái đường mương làm gì thưa thầy? Thì nói là sư phụ mới nói là cái đường mương để người ta dẫn nước vào cái ruộng để mà tưới nước. They says the ditch is for leading the water to the field to irrigate it. So the boy immediately asked, thằng nhỏ nó hỏi ngay lập tức, hỏi thầy bộ nước nó biết nghe lời hả? So the boy asked, does water listen to people's orders? And Shariputra said, no, water does not think. It doesn't have a mind of its own. Ngài Xá Lợi Phất mới trả lời rằng không, nước nó không có biết suy nghĩ, nó không biết nghe lời. So the boy cái thằng nhỏ tự hỏi nó, nếu như nước mà không có cái óc, không có cái trí, có cái óc suy nghĩ, mà nó có thể nghe lời như vậy, thì tại sao con người mình có cái trí suy nghĩ, biết suy nghĩ, mà không có chịu từ kiểm điểm mình, từ điều khiển mình để mà đắc được cái giải thoát. Okay. So the boy immediately told himself, how come the water is so obedient and yet we have a mind of our own and water doesn't have, and yet why can't we
command our mind so that we can attain liberation. Sao con Ngân nghĩ sao? Nấu ăn biết bao nhiêu năm vẫn chưa hiểu chừng này hả? Okay. And then they moved on and they saw some arrow makers. Đi tới, tiếp tục tới thì gặp một cái người đang làm tên, mấy thợ làm tên, cung tên đó mà. So what they do is they take a reed, okay, and they heat it and they shape it so that it's straight. Họ lấy mấy cái gỗ đó, họ nung cái gỗ lên rồi để làm cho nó thẳng lại thì tên bắn nó mới chính xác. Okay. So the boy may ask, Master, what are they doing? Thằng nhỏ nó mới hỏi, sư phụ, họ đang làm gì vậy? So they're making arrows with reed. Sao Lợi Phất nó trả lời, họ đang làm tên với những cái cây lau. The boy says, do reeds have a mind of their own? Thằng nhỏ nó hỏi, bà thầy mấy cái lau đó nó có biết nghe lời, nó biết xong mà bỗng nhiên người ta bẻ cong nó là làm thẳng, nó nghe lời nó thẳng lại. So Sariputra says, no, they don't have a mind of their own. Đương nhiên là cây lau sẽ có óc được. So the boy said, wow, if the reed have no mind of their own, why is it we left-form people which have a mind of our own cannot tame our mind so that we can attain liberation? Nhỏ nó hỏi, nếu không cái sậy đó mà không có óc mà nó có biết, nó có thể nó thẳng được, thì tại sao Leo Thầy Yên người thẳng được, thì tại sao có người xuất gia chúng ta đó mà có óc, có trí hiểu biết, mà tại sao không có kiềm chế cái óc chúng ta để chúng ta đắc giải thoát được? Okay. And now at this point, do not think it's only for left-form people. Đừng có nghĩ, bà con Ngân đừng có lười, đây kể chuyện người xuất gia, không có đâu con ơi. Cái người tu hành, cái óc người ta suy nghĩ như vậy đó. This applies to all people who cultivate. Okay. And then they moved on and saw a wheel maker. Tới thấy cái người ta đang làm bánh xe. And the boy asked again, Master, what are they doing? They're making wheels. So they take the pieces of wood and then they heat them and they shape them into a curve. Họ lấy mấy ông thợ đó, lấy mấy cái miếng gỗ, xong rồi nung miếng gỗ lên, xong rồi uốn miếng gỗ cho nó cong lại thành cái bánh xe. Mới hỏi, gỗ nó có tâm, nó có óc hay sao mà nó biết nghe lời nó được? So the boy asked again, he said, Master, does wood have a mind of its own? How come it listens to people and then it stays bent? Shariputra said, no, of course not. Wood doesn't have any mind. The boy immediately thought, wow, if wood doesn't have a mind of its own, why is it I have a mind my own and I can't control my mind so that I can attain liberation and do the monk's work? Thằng nhóc nó hỏi, nó suy nghĩ lập tức nói, nếu gỗ mà không có óc, nó biết nghe lời con người như vậy, okay, nó ngoan như vậy, tại sao tôi là người có óc mà không có thể điều khiển cái óc mình để mình có thể thẳng thắn, để mình có thể đắc được giải thoát? So at that point, the boy says, Master, here's your bowl, here's your sitting cloth. I'm going back to the monastery, okay, to meditate on this. Thằng nhỏ đó mới lập tức trình ông thầy nói, sư phụ ơi, sư phụ ông cầm cho con cái bình bát của sư phụ, cầm con cái bộ đoàn sư phụ, con phải trở lại chùa để con ngồi con thiền, con suy nghĩ về cái chuyện này. But make sure when you bring back some real good red snappers for me. Điều trước khi mà đi nói là thầy nhớ, thầy ngày hôm nay con thèm ăn cá đỏ lắm, thành ra thầy nhớ xin con mấy cá đỏ thì ngon đem về. Ok. Mới nói tiếp, mà nếu như mà thầy mà không có phước mà được cá đỏ ngày hôm nay, thầy sẽ dùng cái phước của con đó, con có nhiều phước cá đỏ lắm. And the boy says, just in case you're not getting red snappers from your own blessings, consider getting some from my own account.
Mẹ con là cũng biết bao nhiêu cá đỏ rồi. Remember my mother offered you a lot of red snappers. See, a boy is very smart. Nhỏ nó hôn vậy sao? She went home, trở về lại. And Shariputra said, you go to my hut and close the door and meditate. Xá Lợi Phất biết ngay là con nhỏ này nó sắp chín mùi rồi. Ta nói con về vào cái chòi của thầy đó, đóng cửa lại mà thiền. Okay? And the boy sat down, closed the door, and started meditating. And he immediately attained to third stage Arhat. Ngồi đó, xả hết tất cả một cách. Okay? Thì đắc được tam quả A-la-hán. Okay? And Shaka knows, thì ông Đế Thích biết ngay lập tức bay xuống. He went down and told the kings to go and guard the whole area. Sai mấy ông tứ thiên vương tới bao vây cái chòi đó, okay, của thằng nhỏ đó ngồi thiền đó. Ông chính Đế Thích đứng trước cái cửa mà không cho ai vào. Okay. And the point is that when you cultivate, you need protection. Nói cái việc biết đó, không phải coi thường chuyện này đâu. Lúc mình tu đó, cần nhiều người ta bảo vệ mình, dễ sợ. Thành ra đó là một trong những cái lý do quý vị muốn tu mà muốn nhiều khi mình nên tới chùa mà tu, tại vì cái tới chùa được nhiều người bảo vệ. This is why when you want to cultivate, you go to the temple, you have a lot better protection than at home. Okay, because people know the people who will protect you. And so he was meditating. Okay, and at that time the Buddha was aware that the boy is working hard. Rồi Đức Phật á, biết cái thằng nhóc này nó đang tu rất là gắt gao. And the Buddha controlled his eating. Thì Đức Phật mới coi bói kinh dịch thì ra sao. Bắt cái quẻ kinh dịch. Actually, the Buddha didn't have to do. Ngài quán đó, ủa thằng nhỏ nó bây giờ Ngài nó có đắc được tứ quả La-hán là không? Immediately Buddha said, as far as Buddha is concerned, you have to be a fourth stage Arhat, otherwise it's not worth it. Okay? So the immediately Buddha said, can he attain fourth stage Arhat today? Đức Phật nhìn cái hỏi, thằng nhóc là có tứ đắc được quả là không? He said, yes, nó được. Lập tức Đức Phật chạy bay tới ngay lập tức. Buddha immediately came. Okay? And he says, he need a little time to attain fourth stage Arhat. Muốn đắc tứ quả La-hán phải có thêm một tí thời giờ nữa. Nhưng sư phụ nó đó đem cá hồng về, đăng đường đem cá hồng về. Thành ra Đức Phật phải ra chặn đường Xá Lợi Phất lại để trì hoãn Xá Lợi Phất khoan đưa đồ ăn đó. Tại đưa đồ ăn một cái, nó ham ăn một cái là nó tiêu tứ quả La-hán ngay lập tức. See, the Buddha is very precise. He says, if the boy eats red snapper, he will not be able to certify fourth stage Arhat. Thấy không? Nghe ông bà đầu bếp đưa đồ ăn ngon á là tu khó đắc quả dễ sợ. This is why this is the proof to you that if you give us good food, it's very difficult for us to certify the fruitions. Is it clear? Quý vị, những cái ai mà tham đồ ăn ngon này nọ đó, mấy người xuất gia cười khúc khích, ai cũng đòi tham đồ ăn ngon. Tham đồ ăn ngon là khó đắc quả dễ sợ. Ruler says she will never cook red snappers at the temple. May chùa mình ăn chay thiệt. Mình không bắt đầu ăn mặn đâu con ơi. I don't care what people say. We will not start eating. We stick our vegetarian meal diet. Okay? Kinh nói nhưng mình phải ăn chay như thường. Okay? And so the Buddha immediately intercepted Shariputra. Thành Đức Phật lập tức ra đường đón đường này Xá Lợi Phất để mà chặn lại và nói chuyện, để mà gợi chuyện Xá Lợi Phất. So he intercepted Shariputra to ask him
4 questions. Hỏi Xá Lợi Phất 4 câu. Hỏi 4 câu thôi. Bởi vì thầy nói cái chuyện 4 câu. This is the introduction part to the talk between Shariputra and the Buddha. Thấy chưa? That's why I told you it's a long story. Yes? Is it worth it? Yes. Mà mắt mở thao láo. Có phước. Ngon quá. Hay quá. Thầy cũng vậy á. Thầy cũng vậy đó. Ngày xưa bỗng nhiên cái đọc Ngài Thiên Hóa, bỗng nhiên ngày cái bỗng nhiên Jin Xiang interrupted me. She says she has a son who listens to some Chinese master on the internet every night, and he gets to enjoy it. And then all of a sudden one day, he being a carnivore, he used to eat a lot of meat. He loves meat. Now all of a sudden he says he wants to become vegetarian. He doesn't say he's vegetarian, but that's all he eats. He eats tofu and vegetable. Chắc bỏ bùa đó, chắc bà bờ bỏ bùa đó. And all of a sudden another her son-in-law also became vegetarian as well. Cho nên mấy người đó cái phước báo người ta thành thục rồi đó. That they have the blessing. Cái phước báo nó chín rồi, còn như tự động ăn chay Mấy cái người ăn chay là mấy người phước báo dễ sợ mới ăn chay. Those who are vegetarian, they have a lot of blessings. Yeah. Thường đàn ông ăn chay dễ hơn đàn bà. Có phước lắm. She said, somebody says, can I be vegetarian for half a day? I said, yes, it's a lot of blessings. Half of the blessings. Some people said I'm vegetarian until 5 o'clock, and I go home, I become carnivore again. No, ăn chay được quý lắm á, ăn chay được nó bớt cái nghiệp vậy sao, mà người nó khỏe. If you can be vegetarian, you can reduce your karmas and your body is healthier. Actually, ăn chay nó khỏe, cơ thể nó khỏe ra. Người ta không biết đó, ăn chay cơ thể nó khỏe hơn nhiều. Nó không gờ vô luôn, mà nó không thèm nữa, tại vì phát tận thầy. Mà hồi nào cái giờ tôi kiếm cái gì tôi có biết gì kinh nữa, bây giờ nó hỏi tôi nói giờ kinh nào, kinh giảng xong, kinh anh đi đài, nó hỏi tôi tôi dạy nó. Hay quá, quý quá. Tới nhà ông bao nhiêu, quý quá. Làm cái
Excellent. Không, cái phước nó tới mình không biết được. So the Buddha came to Shariputra and asked him 4 questions. Đức Phật chạy ra chặn đường Shariputra lại hỏi 4 câu. Tại Shariputra đừng đem cá đỏ về cá hồng nhớ. Remember, Shariputra is bringing a bowl filled with red snappers for his favorite disciple. Okay, you're going like this. Đem cái tô như vậy đi về. Thì Đức Phật chạy ra hỏi cái gì vậy? The Buddha said, what is that? Phật hỏi cái gì hết? He said, it's a red snapper, you will honor one. Thưa thầy, đây là cá hồng. Okay. What does it do? Cái này làm cái gì? It produces sensation. Nói là cái này nó tạo ra cái cảm giác. What does sensation do? Đức Phật hỏi tiếp, vậy chứ cảm giác nó làm gì? Sensation will produce form. Nói là cảm giác nó tạo ra cái sắc. What does sensation do? Đức Phật hỏi tiếp, what does form do? Hoặc là cái sắc nó làm gì? Shariputra says, sensation, the form will produce contact. And the Buddha said, very good. Go. Đức Phật, Xá Lợi Phất mới trả lời, bạch Đức Thế Tôn, cái sắc nó tạo ra cái sự xúc chạm, đụng chạm. Đức Phật gật rồi nó, con trả lời đúng, rồi đi. That's it. So within 30 seconds, ngồi trong 30 giây, Đức Phật chỉ chặn ông Xá Lợi Phất 30 giây thôi, rồi để Xá Lợi Phất đi. He only delayed him for 30 seconds. Dễ sợ không? So by the time Shariputra brought the red snapper to the hut, the boy reached 4th stage hardship already. Thì ngồi trong khi mà ngài Xá Lợi Phất tới cái cửa của cái chòi của mình á, rồi em đem cái cá hồng tới á, thì thằng nhóc đó nó đã đắc được tứ quả A-la-hán rồi. Dễ sợ không? Khiếp không? Thấy Đức Phật giúp mình thì dễ sợ không? You can see how precise the Buddha is. Hỏi 4 câu thôi, only 4 questions. Wouldn't you like to have the Buddha on your side? Quý vị muốn phe Phật có là không? Cùng phe với Phật có là không? Lúc mình cần á, ngài tới, ngài giúp đỡ. When you need it, he'll come and help you out. Thú gì không? Yes? Thành 4 câu hỏi nghĩa là sao? Ngồi suy nghĩ 4 câu hỏi nghĩa gì? Hiểu ra chưa? Anyone of you have figured out what those meaning of the 4 questions? I'm requested to repeat the 4 questions. What do you have? I have food. Con có gì? Cái đồ ăn. What does food do? Đồ ăn làm gì? Đồ ăn nó tạo ra cái cảm giác. Food produces sensation. And what does sensation do? Cảm giác làm cái gì? Sensation will create form. Cảm giác nó tạo ra cái sắc. What does form do? Sắc nó làm cái gì? Form nó tạo ra cái sự đồng chạm. The form will create touch, contact. What does it mean? Nghĩa là sao? All of you great and wise cultivators, những cái vị đã tu hành, đã hiểu Phật Pháp, đã hiểu ngũ uẩn rồi. Yes? What does it mean? Yes? Hey, you can look it up in the internet. Sao cái cô kia? Trả lời sao? Còn nhớ phần này không? Nhớ không?
No, not the five skandhas. Ngũ uẩn nó cao siêu quá. Ngày hôm nay mình chỉ nói chuyện thấp hơn tí. It's too deep. No five skandhas. Much simpler, much more straightforward. Trả lời hay á, sợ cái gì? You don't appreciate the beauty of this thing. Đọc cái này mà thấy thú. Yes, sir. Food produces sensation. No. Remember, this is very straightforward. This is a lot more straightforward. You think cái này nó giản dị hơn cái vị nghĩ. Không, cái cậu bé này á, nếu như mà cậu bé này mà bị ông Xá Lợi Phất cản trở ngày hôm nay thì ngày hôm sau sẽ được, không sao hết á. Vấn đề là cái ông này ông giỏi, cái đứa bé nó giỏi quá rồi. Ông Xá Lợi Phất chỉ là cản trở nó lại một tí thôi. Đức Phật mới chặn nó lại để mà giúp con nhỏ nó đắc giải thoát sớm hơn một tí thôi. Thì ra nó có sức rồi. Trước sau nó cũng đắc giải thoát. Thì cái ý nghĩa là sao? So what's the meaning? Food produces sensation. Cái đồ ăn nó tạo ra cái cảm giác. Thằng nhóc nó đang có đói bụng mà ăn một cái rồi nó cảm thấy nó người sung sướng ngay lập tức. Cái gì? Không phải cảm giác sung sướng sao? Think about it. When you're hungry and you fed red snapper, won't you feel good when you eat the red snapper? Đúng không? Cái này cái sâu xa của Phật giáo mình đó. This is so deep in Buddhism. She said, but you're creating. How can you feel good in creating karma? Lúc mình đói mình sẵn sàng tạo nghiệp, đừng có lộn xộn. I said, when you're hungry, you don't think about creating karma. Thầy sư thơ rất giản dị. Lúc mình đói bụng mình ăn vào một cái cảm giác sung sướng, đúng không? You're hungry, you eat something, you feel good. Yes or no? Yes, very good. Yes, Vicky. Yeah, but it still produces good feeling. That's the whole point. What does it do? The food will give you a good feeling. Like coffee will give you a good feeling. Right? Yes? Thì cái vị không cần biết chuyện gì, chỉ cái vị ăn đồ ăn vào nên nó cảm giác sướng. Đúng không? Tại đồ ăn cá đỏ cá hồng mà nó đòi cá hồng mà ăn cá hồng mà đương nhiên nó khoái chí rồi, đúng không? Yes sir. So he anticipated the next section. He says, now you eat it in and you feel like you want, your body is nourished and you want more of this red snapper. Ông thầy này, ông nhảy phỏng tay trên của thầy. Trật, wrong. Anyone? Yes. Thật lất nữa. Yeah, wrong answer. Yes, anyone? Cái sắc tại sao cái cảm giác nó tạo cái sắc? Hả? Tại sao cái thọ nó tạo cái sắc? Nó đi ngược lại cái thứ tự của ngũ uẩn một tí. Yes. Why does feeling create form? Why? It is the reverse of the five skandhas. Reverse order. Yes, text. Have you figured it out? No. Text is revolting. Yes. Tại sao? Nghĩ cho mà xa xôi. Oh my God, you guys are too sophisticated. When you have good feeling, what happens?
Khi mình cảm giác sự sung sướng, chuyện gì xảy ra? Mình cười tươi toét, má nó hồng lên. So what happens is that if you have a good sensation from eating a red snapper, what happens? You smile, you feel happy, and your face becomes pink. You have a good looking face, and that's a form. Yes or no? Quý vị thấy không? Mình cười thì mặt nó hồng lên, mặt người dung nhan mình nó cái sắc diện mình nó đẹp ra, đúng không? Nó dễ chịu, nó gọi là cái sắc cái gì nữa? Cái cảm giác nó tạo cái sắc của cái vui vẻ sung sướng. Yes or no? Yes? Okay? Bạn ngân cười khắc khói lắm. Bởi mấy cái học giả sức mấy mà đoán được cái chuyện này. Mấy người quý vị là học giả hết. You guys are all scholars, that's why you give me theoretical answer. Quý vị toàn cho thầy mấy cái trả lời lý thuyết không à. Cái này thực tiễn, sợ mình cười cái là mặt mình nó hồng lên. You smile, your face becomes red and pink. Yes, nhìn nó dễ, nhìn nó mát mắt hơn. Yes or no? When you smile, you're much more pleasant to look at, pleasant form. And the form creates contact. Rồi cái sắc nó tạo cái cái xúc chạm. Tại sao vậy? Why? Yes, sir. Quỷ. Let me repeat for you. He says after you eat all the bowl full red snappers, you feel sleepy and you want to lie down and sleep. Nói ăn một cái tô mà toàn là cá hồng không thì đương nhiên nó no cái bụng thì buồn ngủ chứ gì nữa. Buồn ngủ thì phải nằm xuống, là ngồi xuống mà ngủ. Thì ngồi là tức là cái đụng chạm đó. See? Is that clear? Yes, correct. Finally, one person who got it. Cuối cùng một người hiểu được cái ý nghĩa của Ngài Xá Lợi Phất. You got it? Yes, boy. Now you want to eat again. That's right. More red snappers. Nó cái xúc thì cái xúc là tại vì mình ăn mình ăn no nê rồi cái mình muốn ngồi xuống hoặc là mình nằm xuống. Từ đầu, right? Có ai ăn no nê mà muốn không ngồi không nằm không? When you eat you feel, don't you sit down or lie down? Huh? Thành giữa Đức Phật và giữa Xá Lợi Phất với Đức Phật mà nó pháp như vậy. So that's a dharma, that's interchange between Shariputra and the Buddha himself. Yes, sir. So did the kid get the red snapper or not? He certified the fourth stage arhatship and ate all the red snapper and he went and he slept very happily. Nhưng thầy nói cuối cùng cái kết thúc câu chuyện đó, là thằng nhóc đó nó đắc tứ quả La Hán, nó nhận tất cả những cái hồng Ngài Xá Lợi Phất đem về, ăn một bụng no nê xong nằm xuống ngủ. What? You want something deeper? Cái gì đòi cái gì sâu cao siêu hơn hả? Anyway, any other questions or comments? Ai kiên thắc mắc gì nữa không? Okay. By the way, we made it past the first hour. Nhắc quý vị biết, mình quá 1 giờ rồi. There's no more excuse to fall asleep. Sau giờ thứ nhì, quý vị không có quyền ngủ gật nữa. Yes. Yes. Yes.
Why not? It's called habit energy. Good question. Cô này câu hỏi. Vậy chứ cái nhóc đó khi mà đắc tứ quả La Hán rồi, nó còn thèm ăn cá đỏ, cá hồng không? Tao nói có chứ. Tại cái đó là cái tập khí. Tập khí. Kiếp trước nó mê ăn cá hồng lắm. It turns out what I left out is that in the story I told you is that before he loved, in a prior life, he loved red snapper. Thành khi nó vào bụng mẹ nó mới thèm ăn cá hồng. You see, in a prior life, the boy really loved red snapper. That's why when he was in his mother's womb, she had craving for red snapper for that reason. Okay? Thành ra mặc dầu ông này đắc được tứ quả La Hán, therefore even though he's certified for 4 stage hardship, the habit energy is still there. Mặc dầu như vậy nhưng cái tập khí nó vẫn còn đó. Thấy cá đỏ mà vẫn thèm ăn như thường. Ok? Cái đó gọi là gì? Là cái nghiệp báo của mình. Let's call your retribution. Cái người A-la-hán vẫn bị cái nghiệp báo như thường. Cô này hỏi rất là thông minh. Very smart question, very wise question. Our hearts are still subject to their karmic retribution. Ăn cá hồng một kiếp trước là kiếp sau nó đòi ăn cá hồng tiếp. If you crave for red snapper this lifetime, in the future you also crave for red snapper. Thành kiếp sau buổi chiều mình vẫn ăn cá hồng như thường. So next lifetime we still eat red snapper in the afternoon. Okay? Is it clear? Nó dễ sợ như vậy. Mình không thoát được nha. Cái tập khí nó dễ sợ lắm. This is why it's so, the habit energy is very, very, very difficult to undo. Cái tập khí này nó đi theo mình đời kiếp kiếp. Khó mà gạt nó, dễ sợ lắm. Nhớ. Thành bữa nay mình tập ăn đồ chay thì kiếp sau mình quả bớt thèm ăn thịt ăn cá. This is why this lifetime I resolve to eat vegetarian, to atone for all the lobsters and the steaks I used to eat. Để mà thầy ăn chay kiếp này để mà bớt cái sự thèm muốn của những như là đồ ăn thịt với đồ tôm hùm nào mà kiếp trước mình đừng ăn đó. Main lobsters. Oh. Or you go to New Orleans hoặc khi về cái tiểu bang Louisiana đó, you get the crawfish, mấy cái tôm hùm con của Louisiana, quý vị biết cái đó? You anyone know the crawfish in Louisiana? Bên kia họ ăn cái tôm hùm nhỏ, họ ăn một cái thúng như vậy luôn này. They buy the entire bucket like this. Cái tôm hùm nó nổi tiếng dễ sợ lắm. And the head is about as big as this, and the body is about this small. Cái thân nó, cái đầu nó to chừng này, cái thân nó chút xíu chừng này thôi. And you peel out the head, you suck the juice, right? Then bẻ cái đầu nó ra, xong mút cái nước của nó. Xong rồi xong rồi nghe chướng không à? Mà mình cũng bị cái tội đó, cái nghiệp nó nặng quá. Nghe kể chuyện vẫn chảy nước miếng như thế. Không ngon dễ sợ. What I remember about that, không phải đồ ăn nó ngon không, không phải thầy thích, I loved about it. Thầy thích đó là tại sao? Tại đồ ăn không nhận nó ngon, cái con hùm nó ăn ngon lắm, họ nấu ăn ngon lắm. But what's most enjoyable to me is that all these people gathering together and just truly enjoying the food. Thầy thích ở chỗ là họ ăn mà họ vui vẻ, ăn sung sướng với nhau. Not like you know family gatherings and you know như cái ăn trong gia đình vậy, khi mình nhìn qua nhìn lại, còn này là họ chỉ ăn một cách mà ăn như heo vậy đó. And uống bia, and then we go down beer. We just let go and of all inhibitions
and ate our heart out and swallowed beer and gulp beer. Oh yeah, yeah, yeah. Anyway, that's why this lifetime I'm resolved to be vegetarian the rest of my life and to reduce my meat cravings. Ăn chay bớt để cái kiếp này nó bớt, kiếp sau nó cái nghiệp nó bớt thèm ăn thịt đi. Nó khôn ngoan. Mình nói ăn chay người ta giận lắm. Trước thầy dạy bây con khôn. Trước thầy nói là bây giờ tôi ăn chay, trời ơi anh em nó giận dễ sợ, nó chửi trên đầu. Nói ông là chuyên môn lập dị, đi đâu cũng khoe là mình hơn người ta. Nó giận dễ sợ, nó giận cả năm trời. Bởi người Tàu khác người Việt Nam chứ. Yes? Any questions or comments? Ai kiến thắc mắc gì không? Yeah. Hả? Còn khúc sau nữa hả? Khúc sau là khúc gì? She says it's not the end of the story. Kể đi con, kể tiếp đi. Cái chuyện nó ly kỳ dễ sợ, hay hả? I love the story because how it demonstrates how much goes into helping you break through. Câu chuyện cho khi về thấy sự chính xác của khi mình tu đó, cần biết bao nhiêu người giúp để mà giúp mình đẩy mình qua cái bức tường đó. Nó khó lắm, it's very difficult. Nó tế nhị dễ sợ lắm. Câu chuyện tiếp theo là sao? Đừng gác muốn. Đúng. Được đế thích còn cao hơn nữa, đứng trước cửa nữa. Rồi mặt trăng sao? Nhớ mặt trăng là gì sao? Mặt trăng không? Cái ông thần mặt trăng đó giữ mặt trăng lại không được nhúc nhích luôn nữa, giữ mặt trời lại mặt trời không được nhúc nhích luôn. Dễ sợ như vậy đó, tu mà khiếp như vậy đó. Chim được bay qua nữa, không được nhúc nhích. Rồi không tam quả luôn nữa. Tam quả luôn. Đi ta. Đồng nhỏ. Nắng dài là tại vì có ông thần, ông giữ cái mặt trời lại, ông cầm mặt trời lại, ông chụp mặt trời lại, không nhúc nhích được gì hết.
Ừ. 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 Bánh xe. Ừ. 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 Này. What? You want to hear translation? Huh? You have a moment? Ruler told me it's not the end of the story. There's a reason why the boy, because the monk asked each other, why is it this boy here just became a left home person, and then he received so much help and certified the fruition so quickly within a week, within 8-10 days. And so Mahamoggalana used his spiritual penetration and looked into the past and said what, and explained to them why. Is that in the past, Shariputra was also a monk, okay, and
there was a Brahmin who was very poor, and Shariputra wanted to help him, his friend, okay? And the Brahmin knew Shariputra, had great admiration of Shariputra because he knew that Shariputra was also a Brahmin and converted to Buddhism in prior life as well, so he had even more respect for Shariputra. So Shariputra would come to his house to ask for food. And so the first 3 days, this Brahmin here is very poor. He had nothing to offer. So every day, when Shariputra would show up in front of his house, he would sneak in his back door to get away, so that he pretends not to be home, so that he doesn't have to make an offering to Shariputra. So on the fourth day, on the third day, he was invited to somewhere to help with the ceremonies of a deceased person. As part of that, they gave him a lot of food and some very nice cloth. So the guy brought it back, the Brahmin brought back his house, would not eat it, would save it until the following day, hoping he could make an offering to Shariputra. And sure enough, on the fourth day, the following day, Shariputra came, and the Brahmin, the old Brahmin, was so happy. So he asked Shariputra in and gave him all his food, okay? And Shariputra, very touched, he ate it and said, but I only accept half because I know you're hungry yourself. He says, no, I want you to have all of it because this is my chance. I will give you an offering. I'm used to hunger. It doesn't bother me. And so Shariputra accepted the whole thing, and he asked him, what is what you wish? Okay? Mấy con phải nhớ, mình lần sau ai cúng dường đồ ăn mình phải hỏi muốn cái gì nha. The story is that in the future, when people make a food offering to you, you have to ask them, what is it you wish? Okay? And he says, I want to be just like you, have tremendous wisdom and can accomplish the fruition very quickly. Okay? And Shariputra said, okay, I give you prediction that you will, based on the merit and virtue of this offering today. And that's how later the boy came in this story, and then is very wise. He looked at worldly things like making a wheel or making an arrow, and have the wisdom to understand what is the real principle, real issue behind it. Okay? Instead of getting sidetracked by worldly things. And that's how he certified very quickly to the fruition, because his blessings from making a sincere offering to Shariputra came to fruition. Chứ vì thế dễ sợ, cúng dường một cái bữa ăn thôi, với cái lòng cực kỳ thành tâm, nó có cái hậu quả như vậy. Có cái quả báo như vậy. Okay. Quý vị, những người mà tới mà chùa mà cúng là biết bao nhiêu năm trời mà chả có quả báo vậy, tại cúng trật người rồi. I'm telling you, the reason that you've been coming, some of you have been coming months and years to the temple and cooking for us, and you get nothing out of it, is because you're offering to the wrong people. Yes. And Gujin said, no, I owe you, so I'm still paying off my debts. Okay? Anything else? Yes.
Ừ. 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 Bớt ăn thịt heo. Heo quá thành mới bự, thành heo bên ngoài. Ừ. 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 Bởi vậy gặp ngài Tiền Hóa là ngài gỡ chỉ biết bao nhiêu chuyện. Ừ. Thì bởi vậy gặp ngài Tiền Hóa chắc cúng bữa ăn là thành tứ quả La Hán rồi. Ừ. Thế thì không sao, thầy hữu hướng công đức này cho mình cúng mình ăn thay thế ngài Tiền Hóa mình ăn. I tell you, even though we are not like Shariputra, but we receive the offering the same way that the Buddha taught us on behalf of Shariputra. How is that? Mặc dù chúng tôi không phải là Xá Lợi Phất, nhưng mà chúng tôi nhận đồ ăn cái vị là thay chỉ đại diện ngài Xá Lợi Phất để mà nhận đồ ăn thôi. Giống như thay thế ngài Xá Lợi Phất mà ăn đồ ăn quý vị thôi. Same thing, we eat your offering on behalf of Shariputra. You think I'm joking? Cái vị nghĩ thầy chùa đùa hả? Không có, là cái pháp của chúng tôi như vậy đó. Actually, it is how the Dharma works. Okay? When we receive the offering, it's not for ourselves. It's on behalf of the permanently dwelling Sangha of the 10 directions. Quý vị biết không? Cái pháp mình tu á, là những người xuất gia này nè, họ nhận, họ khôn lắm, họ không phải nhận cho họ đâu, họ nhận, họ chỉ đại diện cho thập phương thường trụ tam bảo để mà nhận đồ ăn, nhận cúng dường quý vị thôi. Cái phước báo quý vị nó lớn dễ sợ. Ok? Đó là chuyện mình làm phải như vậy, chứ không phải mình nhận đồ ăn cho mình đâu. Thành ra nếu mình làm như vậy thì cái phước báo nó còn lớn hơn là cúng cho ngài Xá Lợi Phất nữa. In fact, if you do it like that, then the blessing generated from that you generate for the person making an offering is even greater than making an offering to Shariputra. Cái pháp nó như vậy đó. Để cúng dường thì mình thay thế, mình cúng dường cho Phật này, xong dưới cái mình lấy tất cả đồ ăn mình cúng dường cho Phật, Bồ Tát rồi thập phương thường trụ tam bảo đó. Thành ra mình cái pháp mình làm sẵn đó rồi. Ok, để mà giúp cho họ. So in the story they don't have such offering. Như they don't have the ceremony we go through. Thành ra trong những cái chuyện họ đâu có cái pháp như cúng quá đường của mình này, cúng ở chùa, ở Phật điện này, họ đâu có cái pháp nữa. Okay, this is why it's generating a lot of blessings for you, and nó tạo rất nhiều phước báo cho quý vị. Okay, tại sao vẫn chưa thành tứ quả La Hán? Why aren't you fourth stage Arhat yet? Tại sao quý vị chưa đắc quả tứ quả La Hán đây? Why not? Tại sao vậy? Hả? Bị cản trở. Giống như mặc dù quý vị có phước tứ quả La Hán, mà Đức Phật và Đức Thân tới mà chặn lại ngài Xá Lợi Phất lại, thì quý vị cũng đắc được tứ quả La Hán. Dễ sợ không? You see the story behind it. Even though you have the blessings to become fourth stage Arhat in the Buddhist monastery, and yet if Shariputra could stop you from happening, your own master can stop you from realizing a fourth fruition. Mặc dù ngài cái ông đó, cái ông Pandita đó có thể đắc tứ quả La Hán, mà chính sư phụ ông là người sẽ cản trở ông. Dễ sợ không? Khiếp không? Cái nghiệp báo mình đó, chứ không phải. So there are two different things. Khi phải hiểu cho rõ ràng, nó có hai cái phần khác nhau. Một phần là phước báo để đắc quả của mình. One is you have the blessings to attain the fruition. Okay? The other is that someone is stopping you from coming, from maturing. Cái phần thứ nhì là cái vị quả báo, cái vị nó chặn lại, nó không cho phép nó thành thục. Chứ không phải mình không có đâu. It's not that you're lacking. It's just that the opposition is too strong.
Sự thật là nhiều khi cái nghiệp chướng nghiệp báo mình nó nặng quá đi. Ok? Phải hiểu như vậy. Thì cái chuyện nó rõ ràng, nếu mình chưa đắc quả tại mình vẫn bị cản trở. Mình nói người ta giảng mình ông thầy giảng mình không hiểu, mình không nghe lời, đó là tại mình bị cản trở, chứ không phải mình không có đâu. Quý vị mà nghe được cái pháp ngài tiến hóa, tu pháp ngài tiến hóa, những cái thủ nhã, những cái đời này nọ, quý vị biết đó là cái gì phước báo không thể tưởng tượng được. See, I'm telling you, it's just when you explain the Dharma, you don't believe and you don't accept, it's because it's not because you don't have the blessing. It's just that you obstructed. Okay, because look at yourself. You've been coming to the temple and making offering according to the best Dharma there is in Mahayana. Quý vị đã tới để tu theo những cái pháp đại thừa mà có mà hữu hiệu nhất ở xứ Mỹ này có. Đã lâu rồi, for a long time. Okay. Đâu phải chuyện dễ. It's not an easy thing to achieve. Look at this morning. The gentleman cannot make it to the afternoon session. Cái ông buổi sáng mới tới đó là coi trên mạng mà thích, rồi chạy tới đấy coi là được một buổi sáng, xong là banh thay, là văng ngay lập tức, không ở được buổi chiều luôn, không được ăn trưa luôn nữa. Không đủ phước mà ăn trưa nghe chứ. Dễ sợ như vậy đó. Nha. Không có nhận xá lợi của cô Nhập Lạc nữa. Cho mà không nhận. Không nhận. Nó không chơi. Dễ sợ như vậy đó. Là cái vị mình nhận được xá lợi, tin xá lợi đem về về nhà mà cúng này nọ, đâu phải là chuyện dễ đâu, khó lắm. Thì sự thật á, là người ta tới đây mình giảng, người ta không nghe, không tin là mình chịu thôi, là tại vì người ta không đủ phước. Còn cái gì mà ở cái nó rõ ràng, người mà không đủ phước, người ta gặp một lần đó, ta dội ngay lập tức. See, it's very clear to me, for all the years I've been practicing, I've been teaching, it's clear to me, unless you have a lot of blessings, you'll be repulsed by the teaching. Cái pháp mình nó dễ sợ lắm. Trừ phi quý vị có đủ phước đó, quý vị sẽ bị dội. Tại cần ngày mình cần thêm. Okay. Cách đây 3 năm mình đâu có xá lợi đâu. Bây giờ mình xá lợi, bởi vì mình có thêm một cái tầng thêm nữa. Okay. See, 3 years ago we didn't have shareers. Now we have shareers. You see, it requires more. It's more challenging to you. Cách đây 3 năm á, là mới bắt đầu giảng ngũ uẩn thôi. 3 years ago, we started teaching you about the 5 skandhas. Only 3 years ago. Okay? Before the shares came. And quý vị đừng có chuyện chơi. I mean, let me tell this to you a little bit so that you understand the difference. Có nhiều người tới Vạn Mật Thành đó, có người tới với chùa mình nói, tôi tới Vạn Mật Thành đã 20 năm trời rồi, chưa bao giờ nghe pháp 49 ngày hết. There's someone who says, I've been coming to CTTB for 2 decades. They don't have a 49-day Dharma. Never heard of it before. Ngay cái trung tâm của Ngài Tiến Hóa đó, đạo tràng Ngài Tiến Hóa mà không biết 49 ngày là gì nữa. Dễ sợ như vậy đó. Không có tin, không tin là có pháp 49 ngày, tại sao ấy Vạn Mật Thành không có. Dễ sợ không? Tại vì Vạn Mật Thành không có, Thành không có tin. Because if CTTB doesn't have a 49 day, therefore this guy says, I don't believe it.
Ngay trong cái đệ tử Ngài Tiến Hóa đó. This is a disciple of Master Shen Hoa, my generation. Don't believe it. Thành phước báo dễ sợ lắm. Quý vị nào tới cái đạo tràng không mình tu những cái pháp này nó cần cái phước báo lắm. Quý vị mới đặt lòng tin được. It requires so much blessings from you before you can have faith and not be repulsed by it. Because that's what happened to this man this morning. He's repulsed by the Sri Dharma. Ông này nó không đủ phước, ngày sáng này gặp xá lợi một cách là dội ngay lập tức chịu không nổi. Đâu có chuyện mà hoang đường như vậy. Người Tây phương sao chấp nhận bỗng nhiên nó không có, nó hiện ra trong không trung như vậy. Rồi hết người này nó hiện, hết người này tới người khác. Đâu có chuyện gì mà lạ vậy được. Ai mà tin nổi. Lần đầu tiên. Or, you know, in the past, the first time a Westerners coming here, I explained about the Dharma. Trong mấy năm vừa rồi, thầy giảng pháp, giảng kinh như vậy, có mấy người da trắng ta vào đó, vào một ngày, một lần thôi là dội ngay lập tức, chịu không nổi. These Westerners come for one session in the sutra lectures and they're gone. That's it. They cannot take it. Không có phước có bị chịu không nổi đâu. Thành ra cái thầy lúc trước thầy không hiểu cái chuyện này, về sau càng nghe thấy mình chính trước mắt mình thấy những chuyện xảy ra trong đạo tràng mình mới thấy là thực sự nó như vậy. Quý vị nghe lần đầu tiên quý vị say dội ngay lập tức. Mấy cái bà này cứ cười khúc khích. Nếu mà nghe cái pháp, những pháp này lần đầu tiên sẽ dội ngay lập tức, chắc chắn là nghe rồi. Thành không bị dội. Giờ đi lạc đường giờ lo chuyện gì tầm bậy tầm bạ không à. Được xá lợi. And this lady has a revelation. She says, she just told her sister, Wu Yin, that I'm so lucky, she says. Typically on Sundays I work. And today I didn't work, so I chose to come to the temple, and guess what I got? Shuryas. So she has blessing with Shuryas, but not with the Dharma. Thì rõ ràng cái cô này có phước về sao lời chứ mà phước gì pháp hết đó, rõ ràng lắm. Cái đại thừa nó dễ sợ, đại thừa nó đủ loại phước. You see that? The Mahayana has so many different kinds of blessings. The only thing that impressed this lady here is Shuryas. Rõ ràng cái cô này chỉ là mê cái xá lợi thôi chứ không có mê gì hết. Too late. Đồ ăn cũng ngon. She said, actually the second one, the good food, the red snapper. All right. Okay, going back to the slide now because Texas said, come on, man, it's been an hour and 40 minutes. When I'm going to learn anything today? Ông này, ông Mỹ, ông bực mình, nói, tới đây, ta đã tới sớm rồi. Từ 10 giờ sáng bây giờ, 9 giờ sáng bây giờ mà chưa học được cái pháp gì hết. Slide 133, tập 133. We talked about suffering, we talked about accumulation. 2 tuần trước mình giảng về cái khổ và cái tập. Okay? Basically it says our existence is an existence of suffering because suffering accumulates. This lifetime and lifetime after lifetime. Okay? Cái tập khổ với tập là sao? Đức Phật dạy đó, cuộc sống quý vị nhìn cho kỹ, cuộc sống mình là cái khổ. Mà cái khổ này nó chồng chất lên nhau. Cái khổ này chồng chất lên cái kia. Ok? Và đời đời cái kiếp nó như vậy. Thành riết ra mình quen cái khổ này, mình chấp nhận cái khổ. That's why we become accustomed to it. We accept it
as part of our existence. Nghe em thấy buồn không? Mình chấp nhận nó, mình coi đó là chuyện thông thường. We accept it as the norm. Okay? And if you say otherwise, people get offended. Nói mà quý vị mà khổ, sống quý vị khổ, người ta giận dễ sợ lắm. Okay? They don't want to hear it. Okay? And this is what makes Buddhism different. Cái Phật giáo mà nó khác vậy đó. Nói cái mà quý vị không thể chấp nhận được. We say the inevitable, the utter truth, the pure truth. Cái sự thật đó là cuộc sống mình là khổ. Thì Đức Phật mới nói, tôi nói cái vì cái khổ này, tôi nói về cái khổ với cái tập đó. I explain to you the Buddha says about suffering, about accumulation, because you don't have to settle for it. Vậy về cái khổ, về cái tập, để cho quý vị biết rằng quý vị không cần phải chấp nhận nó. Có một cách là đoạn được cái khổ. There's a way to get rid of all the suffering and accumulation. If you're willing to go for it. Nếu quý vị muốn thì sẽ có cách để mà liễu cái khổ này. And that particular state where there's no more suffering, mà quý vị muốn hoàn toàn không có cái khổ, có một cái cảnh giới đó gọi là diệt. It's called extinction. Extinction of all suffering. Nó diệt hết tất cả cái khổ. And when you eliminate all suffering, guess what happens? Nếu quý vị bỏ hết tất cả cái khổ thì còn cái gì? Chỉ còn cái lạc thôi. It only remains bliss. That's it. There's no more suffering. Only bliss. Chỉ còn cái lạc thôi, không còn cái khổ nữa. Thành cái đó gọi là cái diệt đế. That is the eternal truth. Đây là một cái sự thật mà nó không bao giờ nó thay đổi hết. Because in the past, Pandita certified to it. Và trong quá khứ, cái cậu bé đó đã đắc được cách đây 3.000 năm đó. Cậu bé Pandita đó đã chứng ngộ được cái diệt này. Small Pandita 3,000 years ago certified to this extinction state. So did Shariputra, giống như ngài Xá Lợi Phất cũng đã chứng đắc được cái diệt này, cái diệt đế này, along with hundreds of thousands of millions of people who certified to it. Biết bao nhiêu ngàn người, vạn người, 100.000 người, 100 vạn người, 10 vạn, 100 vạn, 100 vạn người đã chứng những cái diệt này. That's the truth. Đây là sự thật. See, only the boy walked away. Quý vị thấy không? Để chứng minh cái thằng nhỏ nó bỏ đi thôi, không ai bỏ đi hết. Because you heard of this before. Tại vì nghe lần đầu, đây không phải lần đầu tiên quý vị nghe đâu. Probably the first time for the boy. Chắc lần đầu tiên thằng nhỏ. Okay? Any questions about it? Yes. He says that there's something called entering samadhi. What is the difference between that and this extinction? Cái diệt này với lại cái nhập định nó khác nhau chỗ nào? Yes? He says that if the samadhi is something that when you enter, you're free from this suffering.
but it's a temporary state. Whereas nirvana is always, it's permanent. Extinction is permanent. Yes, is that what you wanted to say? Cái ông này muốn nói như vậy, cái đó đúng. This is correct. Cô này bao nhiêu học giáo lý Phật giáo giỏi ghê, chắc ông thầy không chồng dạy chứ ai nữa. Clearly, this woman gave the right answer because the husband taught her properly. No, she shook her head, lắc đầu. Từ đọc, she researched it on the internet. Nghiên cứu trên mạng như là cô nhập lạc vậy. Just like ruler behind her. She learned everything from the internet. Nghiên cứu tất cả mọi sự trên mạng. Okay? Bởi vậy, cái người A-la-hán đó, những cái vị A-la-hán, người ta có thể nhập được cái diệt này, luôn luôn nhập được cái diệt này mà không bao giờ thoát ra ngoài hết. So the arhats, fourth stage arhat, they can always enter this extinction forever. Then they're free from even the craving for red snappers. Thành ra cái ông Pandita nó mặc dù chứng tứ của A-la-hán nhưng đều chưa nhập cái diệt, thành ra vẫn còn thèm ăn cá đỏ như thế, cá hồng như thế. Thèm ăn cá hồng là một cái khổ. Do you remember Pandita have a craving for red snapper? Okay, it's because he has not entered nirvana yet. If he entered nirvana, then he'll be free from this craving, from this retribution. Cái vị nhập cái diệt này, cái vị thoát hết tất cả những cái quả báo của mình. Cái quả báo là cái khổ. Okay? Thành khi mình nhập diệt là một cách liễu tất cả những khổ, mình gạt hết tất cả cái đó. If you enter this extinction, you will eliminate all suffering forever. Đó là sự thật. That is the truth. Question, ai thắc mắc gì không? Yes. And Cô Yin says her personal experience that every day she can eliminate her suffering for a few seconds. But then she comes back to her state of eternal suffering. Để thầy giảng nghĩa cho quý vị nghe cái ý nghĩa của cô Cận Ngân nói. Cô nói mỗi ngày đó, cô tu hành, lúc mà nấu ăn có thể tạm thời trong một chốc lát nhập được cái diệt này mà không thấy, mà thấy hoàn toàn rất là sung sướng, an lạc. Nhưng đều á, khi mà bà Thân Hương bà hét một cái là cũng như trở lại về thực tế. Là thấy ôi trời, cái bà đó vẫn còn ở đây. Bà chị dâu tôi vẫn còn ở đây. Cái đó đúng là cái diệt này là mình có thể chọn vào cái diệt này tạm thời hoặc là diệt vào cái diệt đó thường trực. So it's true. You can choose to enter this extinction temporarily or permanently. There's two ways to establish extinction. That is correct. Cô còn nói cái pháp rất là đúng. Có thể tạm thời hoặc là thường trực, tùy quý vị chọn. Okay? It's a personal choice. Cái này quan trọng nghe, không phải cái cô có quý vị đừng tưởng cô con nói tầm bậy đâu. Cái pháp rất là đúng đó. Là rõ ràng cái diệt này nó có thể tạm thời hoặc là có thể thường trực. Okay? Questions or comments? Yes. Có kinh nói gì? Ngày sao? Thầy đâu có biết đâu. Mấy kinh thầy chuẩn bị đọc ấy. He asked, there's some sutras that says, để thầy dạy cho tiếng Anh cho họ nghe, thôi bò họ cứ cầu nhau rồi.
nói quý vị nói tiếng Việt với nhau không tu hiểu gì hết. Mà dạy tiếng Việt nó không chịu học. Mà giảng kinh tiếng Việt thì nó than phiền. So the Sutra says if you request the Buddha to stay in the world, he stay in the world. There's some sutra says so. If you see the Buddha might stay another kalpa in the world if you ask him, but the reason he didn't stay in the world is because the demon stopped Vivekananda from asking the Buddha. So which is it true? I said, what do I know? I never read the sutras. I cannot comment on something I haven't read. Thầy không có đọc mấy chữ nó, sao mà hỏi thầy mà thầy biết trả lời được? Cô Con Ngân biết đọc cái kinh đó rồi, thầy cô Thân Hương sẽ trả lời cho quý vị. She chẳng read about this, so she can give you an answer. Có nghĩa là so Jin Chang has another question. The second question is, what is the temporary nirvana, temporary extinction versus permanent extinction? Cái tạm bờ, cái diệt tạm bờ hoặc là cái thường trực tạm bờ nó khác nhau thì gì? Thì lát tôi trả lời cho. Thầy đừng đợi câu hỏi đó mà may có người hỏi rồi thầy cũng làm lơ luôn nè. Cái bà này ngồi chỉ có nghe kinh. Mấy bà kia ngồi để mà nó tán dốc với nhau. Okay. Answer his question. Ai muốn trả lời cái câu của cái ông chồng của cô kia? Hả? Ông này cũng đọc sách nhiều lắm. His wife will answer him. Bà vợ sẽ trả lời ông theo những cái lời của trên mạng khác. He says, deviant knowledge. On behalf of Master, I say deviant knowledge. Đúng. Correct. Sao mà đọc cái gì cũng tin cái đấy? How can you believe everything you read? Đọc ở đâu vậy? Where do you read this? Author, tác giả là ai? Nguồn gốc là ai? What's the source of this information? Ai là người giảng cái này? Tôi nhớ tác giả tên nó là ai? Hòa thượng gì? Thượng tọa gì? Tổ sư nào? Who is this person? Ai là người rêu rao những cái lời như vậy? Phải hỏi cho rõ ràng chứ. Right? Is it Cảnh? Có phải cô Cảnh không? Hả? Hỏi cho rõ ràng. Con đọc những chữ này phải hỏi cho rõ ràng chứ đừng có bất cứ đọc mà không có tên là không thèm đọc tiếp. My personal preference, my habit is that if you do not tell me who this person is, you did not name a source, a credible source, I will not read it. I will toss it. I spend so much time dumping my garbage I accumulated over 10 years. Thầy đọc 10 năm những kinh điển, biết bao nhiêu người, biết bao nhiêu kinh điển, đủ bao nhiêu thứ tiếng. Xong cuối cùng thầy ngồi đó, thầy xả rác, vất hết. I read 10 years worth of books in Buddhism, I threw them all out. Vất hết, không có giữ gì hết. Thành thầy nghe cái tên thì biết ngay, the names, okay, những người hòa thượng, thượng tọa, những người này mà nó từ xưng lên. Con tên những cái người đó không có sách ở trong thư viện ở đâu. I tell you, those people that I threw out, their books are not amongst our library. Trong thư viện mình không có những sách tầm bậy đó đâu. I spend a lot of money, a lot of time, money to buy them, to get them, and a lot of time to read them. Thì bỏ bao nhiêu tiền để mà những cái tiền lúc mình không có, mình nghèo đó, mình mua những cuốn sách này, thỉnh những cuốn sách này về đọc xong để mà vất. Okay? When I had no money, I had to spend money to get all these information because I part of my research, and then to read it, and then now to dump it, and then to dump it all out. So that's why thành bây khi thầy nghe nhận những cái tên, mấy tên là thầy đọc cái tên là nó cái đồ này vất, đồ này vất, đồ này vất.
Okay. That's I dump by author. Thầy vứt sách từng cái người tác giả đó, xả rác hết. Because it's erroneous information. Tại vì những cái tài liệu đó nó sai lầm. Giống như thầy nói hồi này lúc bắt đầu buổi giảng ngày thầy nói có ông hòa thượng đó, thì rất là phục, rất là kính phục. Nhưng đều hòa thượng biên sách về ngu uẩn trật lất hoàn toàn trật lất, nói tầm bậy tầm bạ không. You see, this master I have great affinity and great respect for. Well, when he read his explanation of the five skandha, I said, "You are so wrong. This is garbage. Please do not disseminate this kind of erroneous thing, because that's bad for Buddhism." Cái này rất tai hại cho Phật giáo. Cho cái vì những cái tà kiến sai lầm dễ sợ, because his readers will generate wrong and deviant knowledge. Nó trật lất. Tại sao trật lất? Thiên ma làm sao mà chặn nổi Ngài Ananda? Thiên ma nó cao nhất là mới có tam quả, mới sơ quả. Ngài Ananda lúc mà Phật nhập diệt là Ngài đã tam quả rồi. Mà sao một người sơ quả mà chặn nổi người tam quả? Chuyện không thể có được. Nó tầm bậy tầm bạ. I give you the answer. Example why is deviant knowledge, erroneous knowledge, because the highest level that the demon king attained by the Buddha's help, thanks to the Buddha's help, is first stage Arhat. Ananda, by the time the Buddha entered Nirvana, certified to third stage Arhat already. How can a first stage Arhat obstruct a third stage Arhat? That's not possible. Đâu có thể có được. That's number one, that's wrong. Đó là chuyện sai lầm thứ nhất. Number two, there is no such thing that says if you request the Buddha, he will stay on for another kalpa. Đâu có cái chỗ nào mà nói là quý vị thỉnh Phật, Phật sẽ ở thêm một kiếp nữa. Không có cái pháp nào như vậy. No such dharma, by the way. I can categorically assure you there's no such dharma. Thầy cam đoan quý vị, không có cái pháp nào như vậy hết đó. Why is that? Tại sao như vậy? Tại sao không có cái pháp nào mà trong kinh nào mà có thể nói là quý vị thỉnh Phật, Phật sẽ ở thêm một kiếp nữa? Why is that? Can I claim there's no such teaching, Buddhist teaching, where any books it says you kneel down, request the Buddha, he'll stay on another kalpa? Why not? Yes, Mr. Beaumont. Because Buddha knows better what he's to do than anyone possibly could. Tại Đức Phật làm chuyện của Đức Phật, làm sao cái gì mà ảnh hưởng Đức Phật được? How can you possibly influence him? Yes, sir. It's time for him to go. Tới lúc phải đi rồi. Okay? Along those lines, tất cả đều đúng. Both are right. Okay? Có một lý do khác quý vị không biết. Another important reason and none you can understand. What is that? Well, time is up. 2:31 rồi. It's 2:31 right now. 29? Xui, ngày nào cũng xui dễ sợ. It's my kind of luck. It's true. 2:29. Đó đúng. 2:29. 30 seconds. It's not enough. 30 giây không có đủ để mà nói. Because in 30 seconds I need to close this slide and go to another slide to close up the today's session.
Bây giờ thì giờ nó eo hẹp quá, làm sao trả lời cái gì được. Cái này cái chuyện một cái pháp rất là sâu sắc. This is very profound dharma. Besides, Kim Điền is tired. Nhất là cô Kim Điền, cô mệt mỏi rồi, cô đâu muốn sao chép nữa đâu. Kim Điền doesn't feel like typing anymore. If you kneel down, request me, I explain another kalpa. How is that? Nếu cái vị quỳ xuống mà thỉnh thầy, thầy sẽ nói pháp tiếp một kiếp nữa. Oh, it's not good. It's not turning out good. And still one more. She reminded me, there's still why the temporary extinction versus permanent extinction. Bây giờ đâu có thì giờ. See, now, let's face it, there's no way there's enough time to explain both. Làm sao có đủ thì giờ mà giảng cả hai cái bây giờ? Ai cũng bận rộn đi shopping. Everyone is busy going shopping now. And then we have a 42 hands and eyes session now. Rồi sau cái này mình có cái khóa thủ nhãn nữa. Đâu có thì giờ đâu. Hả? Thôi đợi tuần sau đi. Một kiếp trước hả? Okay, I tell you very quickly. Okay, because you insist. Cái này quý vị khẩn cầu thành tâm quá thầy mới nói. I give you a short version. Đáng lẽ có chuyện nó dông dài, nhưng là thầy cho cái trường hợp bi mình hết thì giờ mình nói cho nó ngắn ha. Mình nói một vài câu thôi. Only a few sentences. Như Lai là đi mà không đi, ở mà đi. The Tathagata is goes where he doesn't go anywhere. He stays, he doesn't come from anywhere. What makes you think that Shakyamuni Buddha is gone? Ai dám nói là Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật đã đi rồi? Huh? He's right here. His Sharira is right here. Sao lại Phật nó vẫn còn đây nè? Huh? He's still here. Cái thị hiện mà nhập niết bàn chỉ là một cái cách để Phật dạy, chứ không phải thiệt ra đi đâu. Let me tell you, I have good news, great news for you. The fact that the Buddha manifested entering Nirvana is one more form of his teaching. He's actually still around. Ngài vẫn dạy quý vị như thường, một cách vô hình. If you have faith in him, he'll come and teach you. Quý vị thành tâm, tin tưởng vào Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, thì Ngài Thích Ca Mâu Ni sẽ thể hiện ra đủ thứ cách để mà dạy quý vị hết. You believe that? Quý vị tin như vậy không? That's why he's not gone. Ngài đâu có đi đâu. He says, I stopped using my flesh body to teach you. That's all it means. Khi mà nói Phật nhập diệt chỉ có nghĩa là Ngài Thích Ca Mâu Ni nói rằng ta ngừng lại dùng cái nhục thân này để dạy các con, ta dùng những phương pháp khác để mà dạy các con. I stopped using my flesh body to teach you. I will teach you with other means. That's all it means. Thành Phật ở lại làm cái gì? Cái đó chỉ là một cái pháp để mà dạy thôi, đâu phải là Phật ở hay là đi đâu. So the truth is that it's really not, he's not entering Nirvana. It's just that he's going to the next phase of his teaching, that's all. Is that clear? Nghe rõ ràng không? Không có cái pháp nào như vậy hết á, không pháp nào mà ở thêm kiếp nữa, nói chuyện tầm bậy. So to say that he's going to stay for another kalpa is nonsense. Absolutely nonsense. Okay? Agree, disagree? Okay. Tuần sau mình giảng thêm về cái chuyện kia được không? Cái đó nó hơi dông dài hơn một tí nữa. Unless you want me to explain it to you. Muốn giảng bây giờ, giảng tuần sau. There's one more question open. You want me to answer to you?
she says she wants the short version, not the long version that lasts for an hour. Cái dài giống dài nó tốn cả tiếng đồng hồ luôn, mà ngắn nó tốn khoảng chừng 2-3 câu thôi. Okay, he says, give me the short version, give me the short version. Cái ý thôi, she said, just give me the gist of it, okay? What's temporary nirvana versus permanent nirvana? Temporary nirvana, the reason there is something permanent versus temporary, cái lý do có cái diệt nó thường trực, cái diệt nó tạm bợ là sao? Là đó cái pháp của Bồ Tát. Người Bồ Tát đó, có thể chọn và nhập cái diệt nó thường trực. Như làm như vậy đó, thì không thể nào cứu người khác được. Thành các ngài mới tạm thời chọn cái pháp là nhập diệt tạm bợ thôi để có thể cứu người khác. Tại khi mà cái vị nhập vào cái thường trực không thể cứu người khác được nữa. So unlike the arhats, the bodhisattva chooses to enter the temporary nirvana so that they can continue to save living beings. The arhats, when they enter permanent extinction or nirvana, extinction, another word for nirvana, name for nirvana, they can no longer help people. That's it. They're done. But the temporary extinction is what is chosen by those with the bodhisattva spirit, wanting to help others. Nghe rõ ràng không? Hai cái nó khác nhau chừng đó thôi. Cái thường trực mình nhập lúc nào, cái người tới trình độ mà tứ quả La Hán là nhập lúc nào cũng được cái đó. When you reach four stages or higher, you can enter permanent nirvana anytime you want. But those with Mahayana spirit will choose to enter temporary nirvana only, not permanent. Thành cái mặc dầu những người tứ quả, mình phân biệt người tứ quả La Hán với cái tinh thần tiểu thừa đại thừa ngay lập tức. Những người tinh thần A La Hán mà có tinh thần đại thừa đó, họ cũng nhập cái niết bàn thiền trực đâu, họ chỉ nhập niết bàn tạm thời thôi, không chịu vào niết bàn thường trực. Nó khác chừng đó thôi. Okay? Nó khác giữa tiểu thừa đại thừa chừng đó thôi. That's the difference in Hinayana and Mahayana. Okay? Đức Phật bên chúng ta, bên đại thừa chúng ta thì dạy quý vị phải nhập cái tạm thời niết bàn thôi. So Mahayana, we teach you about temporary nirvana. Okay, Hinayana, they teach you about permanent extinction. Bên Nguyên Thủy người ta dạy quý vị về cái nhập diệt thường trực. Còn đại thừa chúng ta dạy quý vị về cái nhập diệt tạm thời. Nó khác nhau chừng đó. Okay? Because in Mahayana it says, no, it's not, your work is not done yet. Đại thừa dạy quý vị là quý vị chưa làm việc xong đâu. You still have to save your spouse. Quý vị phải cưới chồng, không phải cưới chồng, cứu chồng. Chị nói lúc cái lưỡi nó liu. I say in Vietnamese, you have to get married. No, I say you have to save your husband. It's very close. Yes, you get married and then save your husband later. Get divorced and save your husband later. Cưới chồng xong, ghi chồng xong cưới chồng, cứu chồng sau. Okay? Is that clear? Yes, Mahayana. Mahayana, we say, don't you dare enter permanent nirvana. Đại thừa chúng tôi dạy cái gì là không được nhập vào cái diệt này, thường trực này, không được. Okay? Mình phải cứu người thân, người yêu của mình chứ. We have to save our loved ones, the people we love. Okay? At the minimum, ít nhất phải cứu những người mình thương yêu cái đó. Cứu cha mẹ mình, have to save your parents. You have to save the loved ones. Phải cứu cho cha mẹ mình, cứu những người thân yêu của mình. Chứ làm sao có thể sung sướng một mình được? How can you possibly be happy by yourself? Một mình sung sướng làm sao có thể gọi là con người được? How can you be like that? Tinh thần đại thừa mình nó khác. That's Mahayana for you. How could you? What about your parents? Cha mẹ mình sao?
Okay? All right. Thôi mình ngừng lại đây. I see you tomorrow, next week. Okay. You can ask a question. We answer next week. How's that? Huh? Oh, look, my question is that when getting to Mahayana and Hinayana, so for Hinayana, once they commit nirvana, they are more to themselves than as in Mahayana is more like to save everything. Right. So once they in nirvana comes, are they in heaven or in No, they're not. It's different from heaven. the world? Câu hỏi là cái diệt này, niết bàn này nó khác cái cõi trời chỗ nào? Cái niết bàn này nó không còn cái khổ. This nirvana, the difference is so different. Cái niết bàn với cõi trời nó hoàn toàn nó khác nhau. Ví dụ, cái lớn nhất á, là cái cõi trời nó vẫn còn khổ. The heaven you still experience suffering. Nirvana, zero suffering. Cái diệt này nó không bao giờ khổ, nó không có cái khổ gì ở trong hết. Còn cái cõi trời nó vẫn còn khổ. Whereas the heaven you still experience suffering. Okay? The suffering in the heavens, you're so happy that when you leave heaven, the heaven you suffer so much. Lúc quý vị còn sống trong cõi trời đó, quý vị rất là sung sướng. Đều khi quý vị hết cái phước trời, thiên phước rồi mà rớt xuống đó, lúc rớt đó nó rất cực kỳ khổ. Tại cái khổ đó nó ác hơn, nó nặng hơn là tất cả những cái sướng quý vị có khi mà quý vị còn sống trong cõi trời. So what happens in the heavens, at the time you die, the suffering you experience is so greater than the bliss you experience when you're alive. That's why it's still suffering. Nó vẫn là khổ như thế. Nó đó khổ dễ sợ mình chịu không nổi. You cannot stand it. Cái người cõi trời khi mà họ chết đó, họ cực kỳ khổ sở. Họ khổ quý vị không thể tưởng tượng được. Mình khổ không thể so sánh bằng họ. The suffering we experience in our world is nowhere near the suffering we experience up there. It's the truth. Cái này là sự thật. Họ sướng là sướng dễ sợ, mà khổ cũng khổ dễ sợ. Sướng hơn mình và khổ hơn mình. So what happens in the heavens? What the other religions are not teaching their disciples is that yes, it's very nice in the heavens, but they're leaving out the other half, is that the suffering is equally great. Sướng chừng nào thì nó khổ cũng lớn chừng đó. Nó dễ sợ như vậy. Cái đó là cái luật của tạo hóa. That is the law of nature. The more you enjoy, the more suffering you will experience. Is it clear? Nghe rõ ràng không? Cứ tham sướng, có khổ bữa nào cái khổ cũng như chắc những cái sướng của mình, không khác gì hết đó. Let me repeat for you. Whatever bliss happiness and joy you experience right now, in the future you experience an equally amount of suffering. Equal amount. Dễ sợ như vậy. You still have a question? Vẫn còn thắc mắc? There's two questions. Không. Cõi trời nó khác. So the heavens is the same as the Western Bliss Pure Land? No, it isn't. Cái Tây phương cực lạc là không bao giờ khổ nữa. The difference between the heavens and the Western Bliss Pure Land is that you go to Western Bliss Pure Land, you never suffer again. Even though it's not nirvana, even though you don't have the bliss of nirvana, but you never suffer again. Mặc dù Tây phương cực lạc quý vị không bao giờ khổ, không sung sướng bằng cái niết bàn, nhưng đều quý vị sẽ không bao giờ khổ nữa. Nó khác nhau chừng đó. Yes. Thì lúc mà chết mấy người giàu nó khổ sở dễ sợ lắm. Quý vị không biết người giàu khi mà bây giờ so Goyin says, what about rich people? When they die, they suffer greatly. Why is that? Tại sao người giàu khổ sở dễ sợ? Một cái khổ sở lớn của họ là tại sao?
Họ giàu bây giờ, cái gì họ có cái tự chủ, họ muốn mua xe thì mua xe, mua nhà thì mua nhà, mua vợ thì mua vợ, mua con thì mua con, mua gì được nấy, muốn gì được nấy. Ok? Mọi sự như ý. Khi mà chết một cái là mọi sự nó không như ý nữa. Lúc đó khổ dễ sợ. Cái lúc ngay cái giây phút mà họ chết đó, họ khổ không thể tưởng tượng được. Lúc mà họ tắt thở một cái khổ họ không thể tưởng tượng được. So I tell you, you know, when you rich, you're so happy right now because you can get whatever you want. You can buy a house, you can, a fancy house, $20 million house, $50 million house, $100 million house. You can buy a multi-million dollar car. You can buy girlfriends and so on, okay, boyfriends and so on. But the moment you die, the very moment you die, your suffering is so intense, you cannot take it. That's why most of them fall. Lúc đó họ rớt vì vậy. Tại suốt đời chỉ lo đi tìm cái sung sướng. Và khi mà chết đó, nó rất là khổ. Because you can look at the people who spend their lifetime seeking pleasure. When they die, they experience great suffering. Cái đó là cái sự thăng bằng của tạo hóa, con biết không? Cuộc đời mình lo tìm cái sướng, khi mình chết á, mình sẽ thấy cái khổ. Nó tương ứng cái sướng mình đang tìm, mình đang hưởng thụ. Và mới xóa lại mới xong. Cái đó là nói trung bình thôi, không phải ai cũng như vậy đâu. Có những người ta sướng thì sự ta sướng, như chẳng hạn như mấy người có tu hành đó, ta sướng hoài, chết sống cũng sướng, chết cũng sướng nữa. Có những người tu nó như vậy, người có phước thôi. Những người mà không chịu tu đó, lúc chết đó, họ mới thấy cái khổ là cái gì. Mà mình nói không được, không ai tin. Có người tu mới thoát được cái cảnh giới đó. See, when you don't cultivate when you're alive, everything is fine. It's when you die, that's when you lose control. Whereas if you cultivate when you're alive, at least when you die, you have a chance, you have a fighting chance. Tại lúc sống mà không chịu tu á, thì không biết cái cách để mà đối phó cái khổ. Hiểu không? Học cái cách đối phó cái khổ. When you're alive, you cultivate because you learn how to deal with suffering. Okay? So when you die, you still have that knowledge. Remember, những quý vị biết cái người mà chẳng hạn như một ngày mà cứ niệm chú hoài đó, tụng chú hoài đó, lúc mà mơ đó, cái óc vẫn nghĩ tới cái chú, đem chú ra dùng như thường. Đó là chuyện rất là thông thường. Okay? When you cultivate, for example, the mantras, and when you sleep and you are under attack, you naturally bring out those mantras to protect yourself. It's all natural. Thành cái chết cũng như vậy đó. When death is very similar state. People still have questions, vẫn còn thắc mắc như thường. Cô Yến says she has an excellent story, but you have to come back next Sunday. Okay, now we stop and we do the 42. Bây giờ mình phải ngừng lại để mình làm cái 42. Yes. Yeah, we take a 10. Huh? Yes. Right after lecture, we take a 5-minute break. Okay. So you go to the bathroom very quickly, and then you go back and finish. Okay. Mình ngừng lại, mình hồi hướng công đức xong rồi, xong mình sẽ nghỉ 5 phút xong mình đi. Just for clarity, change, infatuated are all confused about conditions. It's not infatuated, confused about conditions. Because I want you to listen to this and understand what he's trying to say, and then we'll discuss it later, okay? So if we let you, we allow you to be confused by this, confused by sutras. It's not infatuated. They're confused. They don't understand. That's what Gung Te Kai was telling the emperor. Continue.
迷缘呢，就是讲这个因果循环报应不爽。Being confused about conditions is to discuss the cycle of cause and effect, i.e., retribution will not fail. Change it. Okay, very good. Continue. 迷境呢，就执着这个文章或者这个典籍也是书所有的一切就是经书之类。Being confused about sutras, scriptures, is an attachment to articles and classical literature, i.e., books, all kinds of sutra books and such. 今天我和法师你这一个谈论呢，这真可以了然天人的大道。From today's discussion with the Master, it really gave me a clearer understanding of the great Tao of heaven and human beings. Yeah, don't do Tao. Tao is there. Tao, it uses a D. Yeah. It's天人这种关系于是乎就给这位法师造了一个齐桓寺。The relationship between heaven and human beings. As a result, he built Qi Huan Temple for the Master. okay. Stop. 这齐桓 Okay. Questions, comments. You have no questions? Seriously? Back there. Master, so back to the slide. Which slide? 19 and 20 is that if you were to teach other people not to kill, become vegetarian, or be filial to your parents, you don't have to be filial, then you already become filial and become vegetarian. So does that mean that I teach other people how to cultivate, I don't cultivate, and I'll become enlightened? Yeah, basically he's saying that if you teach other people to cultivate, you don't have to cultivate. That's what it sounds like to me as a Westerner, educated person. Huh? I think only if you're an emperor. Only if an emperor. Yeah. But I'm an emperor in my family. I teach my family. He's talking to an emperor. I'm emperor in my family. I'm sorry, ma'am. You may not think so, but I'm an emperor in my family. In the Chinese, it says all commoners. 你教老百姓都孝顺父母。 Yeah. 老百姓。老百姓 is my family. No, it's not. No, you don't get it. There is a sphere influence. Emperor is big. I have an influence on my family. I think the number counts. The number of people counts from this context when I read it in Chinese. No, it doesn't. Your number is too small. 老百姓 is too small. It should be 千百姓, 万百姓, 一百姓. Yes, there's a question there in the back. No? Okay, no questions, no comments. 7.
Oh, thank you, Master. The one part where it says about the focusing too much on causes and conditions, causes and effect, isn't that like the Pratyeka Buddha method of reaching like Pratyeka Buddhism? To focus on cause and effect? Why is it not good? Yeah, it matters. What are you talking about, you sacrilegious person? Cause effect is a universal rule. How dare you question cause and effect? Yes, 4. Master, I sort of agree with Wenbo Shenxing. When Heng says it is a few people that he's going to affect, when the emperor says it, he's affecting his whole, the whole kingdom, all his people. When Master says it, you're affecting all your disciples. That's a lot of people. But when Heng says it, it's only a few people. So it doesn't have the same meaning. Go ahead, Ahung. Master, so if Donald Trump tell you to cultivate, meaning that he's become enlightened? Okay, so the Chinese are disagreeing with the Vietnamese. Yes, what do the non-Asian think? 7. Thank you, Master. You know, when I hear do the best with what you have. And when they say that the emperor has awesome virtue, that it's the same type of thing you were saying before with the vows to save all living beings, that this is an instance in which you take on the mind of an emperor to make a great decision to help as many people as possible. And every person that you do help is an example of an awesome virtue. Okay. Makes sense to me. Anyone else has any problems? Yes, number 4. From Jane, 区名, 百姓 means 100 surnames. 老百姓区名 his people. Okay. Same thing. I stand my ground. He has his people. I have my own family. Okay. Anyone else? Diego, he says, I'm so tired. I have no energy. Can I just rest? Okay. Anyone else? No one is curious? Huh? Okay. Let's shelve it for... Yeah, 6? Master, I was wondering, does that mean that, let's say we have children and grandchildren and somehow we're able to influence them or help them in their practice, that then we receive blessings? Yeah, that's what the Gung Te Kai, Indian monk, was saying. You don't have to do it. You just have to put more emphasis on teaching others how to do it. Similarly, like I say, I'm too old, I'm too busy, so you do it. You become enlightened. Then I also become enlightened. That's my cultivation. No, you disagree, a Chinese person? A Taiwanese person? 5. I think that's taking too much liberty out of this context. He didn't say enlightened. He says he'll have great merit and virtues. You accuse me of taking liberties now? It's getting personal. Wait a minute. I'm just an emperor of my household, my temple. Can I just be an emperor of my temple? It's not taking liberties. He didn't mention the word enlightened in this context. It's cultivation. What's the point in cultivating? You're taking things literally. When we say cultivation, the Chinese say, you Chinese people say cultivation. What does it mean? To become enlightened. Yes, ma'am. I will speak for you.
Yes, Master. You, you may disagree, but when we say 修行, the Chinese say 修行, cultivate, it's for purpose, but it's implied. When they say cultivate, is to become enlightened. But the Chinese culture is very subtle. They're not as explicit as us. We are crude. They say, hey, what's cultivation? What for? I say, hey, don't you get it? Oh, you're not Chinese. Oh, by the way. So for the Americans, they say we cultivate to become enlightened. But for the Chinese language, cultivate means enlightened, to become enlightened. That's implied. Yes? So what he said is not unreasonable. Go ahead, Q&A. What a lively discussion. I discuss my own subjects. It's okay to disagree. It's okay not to agree. Yes, Q&A. Phật, thầy con không hiểu, có thể là cái lời chỉ dạy của vị tăng này quá cao siêu, hay là cũng có thể là lời dạy của ngài không có đúng theo con nghĩ. Nó có một trong hai trường hợp đó, nhưng mà thường thì mình phải làm thân giáo, là mình phải làm trước rồi mình nói sau, chứ mình nói cho thiên hạ làm mà mình không làm thì con thấy nó không có được suôn sẻ lắm. Amitabha, Master, I might not understand the teaching of this highly Sanghan. Maybe because his teaching is too superior, so that it might be right or wrong. So to me personally, I think that you have to 身教, like you personally cultivate first before you tell other people to do so. Yeah, cool technology. You can look at his eyes, his face when he's talking. Way in the back there. I only see like a shadow because the lights are so bright here from where I sit. But now I actually can see his eyes in his glasses. He has no hair. So how cool technology is. Okay, anyone else? It's so cool. Yes. He's right in a sense. Oh, now Diego is woke up. You're a bad role model for Ron. Fourth day, Ron can look, in 4 days I can lie down like him. Yes, go ahead, 3. Thank you, Master. I think, like for example, in my case that I'm cultivating right now, and my wife, she's taking care of all the things in the house. So I was thinking that she may have a lot of blessings because she's helping me be here. She won't be able to cultivate now, but she's planting the seeds for doing it in the future. So I think that's what happens with the emperor. He's helping all of his subjects. So he's planting the seeds that in a future life he will be able to really cultivate. Mm-hmm. Yes. Okay. Speaking like a smart politician. Anyone else? Isn't it interesting? It makes sense to me. Go ahead, Q&A. Con nghĩ cái lời khuyên của vị sư người Ấn này đó là nó không có chấp vào tướng. Bởi vì khi mà một ông vua mà dùng cái đức trị để cảm hóa muôn dân thì cái đó nó quan trọng hơn là cái chuyện ăn chay hay là ăn mặn. A Di Đà Phật. Amitabha, I think that the advice from this Indian monk is not to attach to the mark itself, because once you become a king, an emperor, you use your virtue to rule and
cảm hóa is to change, convert, transform 10,000 of your subjects. That is more important than for you to become vegetarian and not drinking wine. Okay, very good. Sounds good. Yeah, okay. You all make sense from your perspective. Okay, let's talk about, let's discuss it. Let me give you my 2 cents worth. Okay, he says, so the emperor heard of his cultivation, so he says, we could use someone, excuse me, of your wisdom here. So please come to the capital. And he went there. So kudos to the emperor for inviting a person of virtue to the capital to shed lights on his problems and provide new perspectives for the country. Okay, that's so important. And this is a great emperor. This is something that should be encouraged, and it's not happening anymore. Okay, that's the advantage of having the emperor. So in a Chinese system where they have an emperor, and that's why they don't have to worry that much about re-election and or allegation of fraud and so forth. Okay, so there's a real advantage here that they have. That he has. So invited here to go to Nanjing, and he went there, emperor says, I have this burning question. I want to be vegetarian. Okay, but it's too complicated. It's not that simple. I cannot be vegetarian, so how do I become vegetarian? I can't. I try to be vegetarian, but I can't. And what happened is that this is what happens when you as a monk go to the emperor's office. Okay? You now have to talk to the emperor, and you have to give the emperor something that more suitable for him, for the emperor. So he says, you're not a commoner, so you're different. Okay? My point here is that, to me, from a purist perspective, this is compromising. Be careful now. He's going to unravel a little bit later. He's compromising himself. He says, I cultivate, but my cultivation is different from yours. Therefore, I excuse you from being vegetarian. I can be vegetarian, others can be vegetarian, but you can be excused. Okay? That is a compromise that usually occurs because you're under pressure. You're given all these honors, all the attention, the promise of support. You don't have to go back to the mountain anymore. And so it's tempting for you as a monk. Sangwok is laughing now. He says, okay? If you go to the, you go and there, this great things you can get. Warmth, food, water, sewage, toilets, nice bathrooms for us Americans, okay? Okay, insulation, a roof over your head. You don't have to walk in the rain anymore. And you don't have to go down to the river and fetch water anymore. You have running water. So you have different frame of perspectives all of a sudden. And therefore, you speak differently. And this is what he says. You are different. I understand. To me, this is sort of like
like parallel, the parallel worlds. Okay, I cultivate. Okay, we cultivate, but you don't have to. But your cultivation is different. Why does it have to be different? Are you kidding me? So you're exempt from the commoner's cultivation? So since when is Buddhism discriminatory? He says, I teach you differently from the next person. Because you're different, because you're better, because you are higher status. That's what you run the risk of making your Dharma look like. You have a Dharma that serves the emperor and make it more convenient for him when the commoners still have to suffer. That Dharma is fine. Okay? Okay? But it's not pure Mahayana. I doubt that Master Shua would say that. I doubt it very much. He's dead already, so I can't confirm it. Yes, 8. I see the Phật thầy con không understand that why the emperor cannot be vegetarian. I think. Oh, well, it doesn't matter. The reason is that he says, I can't. It's too complicated. And it's too very difficult for me. And the guy immediately says, I understand. I understand where you're coming from. Don't worry. You're exempt. And here's how you can be exempted. Sound like You don't need to know the details, but the point is that he's too quick at jumping to the rescue the emperor. That's my problem. Yes, 4. From Brady, changing food habits to vegetarian is a method of achieving the greatest good to the greatest many. Come again? Changing food habits to vegetarian is a method of achieving the greatest good to the greatest many. Yes, true. Continue. From Zhihong, in Chinese, we also say 上行下效, which means what is done at the top, those below will follow suit. That is also how the awesome virtue is manifested, another way of teaching. Absolutely. Buddhism is to teach by example. You cannot say, you should be vegetarian, but I, as an emperor, don't have to be vegetarian because I have state duties. I need to drink with the other emperors. It's necessary for me to force a strong relationship with other emperors because I need to drink with them, I need to go hunting with them, I need to go eat meat with them, lobsters with them, steak and so forth. When you're not enlightened, like the emperor clearly wasn't, you cannot have exemptions like this. That's not the middle way. All of a sudden, the emperor, the Japanese emperor, for example, this is what happened in Japanese Buddhism. What happened is the monks came and taught them, and then or the Japanese monks came to China and learned a lot from a great Chinese teacher. They brought it back and said, I'm going to bring back this great teaching here to my country in Japan. He came back. Emperor called him and said, oh, wonderful, you back. Okay, and exactly what happened here. Same thing happened in Japan. He says, Buddhism is giving exemptions to the Japanese emperor. You don't have to be vegetarian. You can kill. And that's why the shogun would at night read the Buddha Sutra and in the morning and say, go kill. Because they're exempt.
So now, Buddhism in Japan serves the emperor, serves the royalty first, not the whole nation. Because they thinking that you serve the emperor, therefore you serve the nation. So there are double standards in Buddhism. It's no longer Buddhism, you have double standards for confused people. Confused people are confused people, whether you're an emperor or not, you're still confused. Therefore, you must be taught how to remove your confusion. You don't, you will destroy Buddhism. That's what happened in Japan. Buddhism in Japan is personally weird. The double standards for confused people. The emperor's confused, but no, since you're emperor, therefore you exempt all these things, therefore you never become enlightened. If you never become enlightened, how are you going to be able to sponsor Buddhism in a proper way? If I allow a Chinese doctor who sponsors me to tell me what to do, or influence my actions, how can I cultivate? I'm asking you. It's a very fundamental question. If I need to answer to you. I need to answer someone who pays for my bills. That's bound to happen. Yes? This is why the Chinese Chan masters would not go to the capital city upon the emperor's invitation. They say, hey, it's not going to work for me. I can't teach you. You're looking for a dharma from me to suit your needs as an emperor, not as a confused emperor. You see the angle here is that he's confused emperor. And this guy here is giving him exemptions for an enlightened emperor. You understand? You're an enlightened emperor, you don't have to be vegetarian. You can eat anything you want. I can't care less. But if you're confused and you want to become enlightened, become a better emperor, you better be vegetarian. Is it clear? That's why this kind of brand of Buddhism cannot go very far with the emperor, with the country. It didn't last. I don't have any writing or any things from this Gunther Kai, Indian guy. If he has it, I would throw in a trash can myself. This kind of Buddhism serves the emperor's needs to help him remain confused. How can he be a better emperor if he is allowed to remain confused? This is not a popularity contest. It's not because we need to say something to make the president happy or the emperor happy or the party secretary happy, whatever, okay? It's about what we tell you to help you remove your confusion. That's our jobs. Not to perpetuate your confusion. Because this guy, the emperor, started with a good intention. He says, I want to remove my confusion. I feel that being vegetarian is a good thing for me to get started. Instead of encouraging it, he says, no, you can be exempted.
That's what you say to emperors, to please them. You're special, you're exempt from this. You're not as confused, you know? Your confusion will go away eventually. It's a sales pitch. This is what this guy is doing to the emperor. That's why the emperor, what? So happy, he says, I will build temples for you. I will sponsor a lot of monks and nuns. And the guy went away and said, see, I helped Buddhism become stronger in China. My mission accomplished. Better in the back. Mission accomplished. I built temples. I have monks and nuns studying Buddhism. Resounding success. Can the monks and nuns who depend on such money, such temples, become enlightened, you think? Have you thought about it? Huh? If this temple here, you came to do a chanchi, came about because I stole money from others, I cheated others, okay? In order for the big goal of helping humanity, helping build Buddhism, what are your chances of becoming enlightened if the foundation of your cultivation of this chanchi is based on corruption and thievery and delusion? The food you eat will be tainted. The water you drink. Okay? Yes, 6. Brady has here, surely you cannot be a confused emperor and really be enlightened, right, Master? Come again? Brady McBride has here on YouTube. Surely you cannot be a confused emperor and really be enlightened, right, Master? Of course not. I feel for this emperor. He started with good intentions. And this guy says, you know what, I have a way, I have an exemption for you. I would throw him out myself. I want no special treatment, you hear? I'm confused. Treat me like a confused person. That's why I ask. It's important because when you come to a temple, okay, you know different from this emperor here. He says, I want to be vegetarian. I want to open my wisdom. I want to cultivate, okay? And because you drive a nice car, and we notice it because you have cameras here in the parking lot. I say, oh, look at that. Who is that? It's Vicky, Lexus, SUV. Okay? So, treat her differently. You know, I remember I was at Blue Mountain Temple. Okay, that tiny, tiny temple over there is not even a temple, like 2 houses put together. About the size of 2 houses put together. And Gu Yin is there because Gu Yin was cooking for us. Okay, back then. It was good times back then. Now Gu Yin doesn't have time for us anymore. So I remember we were very poor and no one took us seriously. And because the relics came, and so I think it's a Vietnamese gentleman family came to our temple because they heard of the relics. So they asked, can we see the relics? Okay, and whatever. And then after they, we're shown relics, okay, and they presented me with a check. Okay,
$1,500. Okay. Immediately, he wrote a check. Can I make a donation, Master? $1,500. I still remember it. It's a big check for me. And so my point here is that very rarely did I find a first-time visitor give me a check of $1,500. So immediately I said, what kind of car does he drive? So surely enough, it's a Mercedes S-Class. Five something, it's not even four. So my point here is that they do things to expect special treatment. So what did I do? I took a check, I put it in my pocket, and it's only later I found out $1,500. I usually take a check and put it in my pocket, okay, to show, oh, thank you. Okay, I don't go like this. Because if I go in like this, I'd be, oh, thank you so much. Okay, so put it like that. And later, that's when I found out the amount. But he was disappointed. It showed in his face. I mean, he said like, is that all? Thank you, that's it? No tea? You're not going to talk to me? Seriously? I just spent $1,500 for nothing? You got my point? This guy expects special treatment, and the monk gave it to him immediately. That's why his Dharma didn't last very long. Because he's serving the elite. Yes, 3. Thank you, Master. So we can say that he climbed on conditions? Yes, exactly. That's what Master Shinhua said. Don't climb on conditions. You cultivate. When you're a monk, you better climb on conditions. Because I said, S-Class only? Come on, if you're rich, you come to my temple, at least drive a Bentley. Then I pay attention to you. No one yet. That's why I'm saying Bentley, okay? When the next guy drives a Bentley, I say, only a Bentley? Maybach, man. Anyway, so he says, the emperor wanted 5 priests vegetarian or eat meat, and then Gung Te Kai immediately says, I give you an exemption. You are the exception. Of course, you are the exception. I will exempt you from it. Here's the problem. This is why the virtuous Chan masters refuse to go to the capital city to see the emperor and talk to the emperor. Because you go there, you're bound to do this. If you didn't, the emperor would be offended. Like what happened to Bodhidharma. Emperor Wu of Liang dynasty didn't hear what he wanted from great master Bodhidharma. And that's why later on, Emperor Wu of the Liang dynasty fell and became a hungry ghost. His mistreatment of Bodhidharma precipitated it. So if you do it wrong, you push them down to fall. And if you do it right, they will be offended and then they will ostracize Buddhism. This is why you better off not getting near them.
And see, clearly Gungta Kai was not enlightened yet. That's why he climbed on conditions immediately. Is that clear? So you understand the difference between you and Gungta Kai. Do you understand? You can be doing a Chan Chi for 20 years, like that Taiwanese monk I met. He says, I go to China for 20 years now, 8 months. Typically, I spend 8 months of the year in China doing the Chan Chi. But if you do that and you don't have the proper foundation, you can't get very far. This is why you should be so grateful. This is why every evening, morning ceremony, evening ceremony, what do we do? Say, do not climb on conditions. Because if you do, you may be practicing for 20 years, okay? But your doctor supporter calls, say, hey, and you climb on conditions, all your merit and virtues are gone. It takes people like Bodhidharma, like Master Shenhua, who decided to make personal sacrifices. Bodhidharma could have a huge series of temples throughout China and spread Buddhism very quickly. All he had to do is be nice to Emperor Wu of Liang dynasty. That's all it took. Why not? He could have done it, but he didn't. Why not? So that he could transmit it to the second Chinese patriarch, the pure Dharma, not a corrupted Dharma that has been contaminated by power, by money, by influence. Because that, whatever he transmitted to second patriarch, Hui Ge, is a pure Dharma. If he had the temples and he gave all those temples to Hui Ge and say, hey, listen, you're my successor and you have all these institutions, all these followers that you can build upon, okay? Chinese Buddhism would not be as strong, as great as it was. Now you understand why every morning, every evening, you recite, okay, what is it, the 3 principles? Huh? I forgot. You better not forget. Hey, retired spy, what are the 3 principles? You better remember. Mô Phật và Thầy. Mình Quảng Ngân muốn nói thì cũng hơi dài nữa. Giống cái ông sư này đó, ổng mà bây giờ kể về cái ông sư này, ổng ở Ấn Độ, ổng qua mà ổng nói chuyện tiếp xúc với cái ông vua Đế Thích này đó, là ổng cũng có một cái định lực. Rồi cái người ông vua này đó, ông vua Đế Thích này đó, thì ổng cũng có một cái nước của ổng đó, là cái quyền lực của ổng rất là mạnh. Mà ông vua này đó, ông sư này đó, thì ổng mới khuyên ông này, bây giờ ông á, làm tốt, làm cái gì đó là ông miễn phí hết. Là ông vua Đế Thích này, ông nghe ông cũng tung luận theo, thì ông cũng độ được một số người, chứ không phải là không đâu. Mà cái ông sư này đó, ông cũng độ được cái ông vua Đế Thích này nữa. Mà rồi đó còn muốn đi vô sâu thêm nữa đó, thì muốn lên tới đại thừa đó, thì cái đó là thầy để tùy theo cho ông tu thêm một cấp bậc nữa. Thì ngồi nghĩ thầy này, cái ông sư này đó, thì ông cũng có một cái định lực mà để ông độ cái ông vua Đế Thích này.
Ông vua Đế Thích này đó là ông một cái nước đó là ông cái quyền lực ông rất là mạnh, biết không? Ông muốn người ta sống là sống, muốn người ta chết là chết, muốn làm sao mà ông độ được cái ông này đó, ông khỏi ăn chay, ăn miễn phí rồi này kia, là cúng một cái tốt cứu cho một cái đất nước này. Thì ông sư này ông cũng độ được cái ông vua Đế Thích này những cái giống ngày Hòa Thượng Tuyên Hóa vậy đó. Nói ông Bút đó, cha Bút đó, ông á, bây giờ muốn nghe lời tôi đó thì ông trong vòng 4 năm cái tiền lương này ông lãnh mà ông có dám làm không? Ông Bút ông không có dám làm, bởi vì không có dám làm thì sư phụ đó thì cũng không có cho một cái quyền lực, không có cho một cái quyền lực cho ổng để cho ổng thấy. Mô Phật. Amitabha Master, Boyin would like to say something, but it's kind of long. Just like this monk, he came from India. He met with the emperor and talked to the emperor. That means that he has to have samadhi. This emperor, he has a power over the country, so he's very powerful. So then this monk taught the emperor to do that, and the emperor do as instructed. That means that the emperor actually crossed over many people, not just like that, but if he wanted to go deep into Mahayana, he has to cultivate in a different level. So therefore, I think that the monk can cross over the emperor in that way, must have samadhi, and he also cross over many, many people in that way. Just like Venerable Xuanhua, he wanted to cross over the Bush father. Master Huat said that if you wanted to continue to become a president, you must not receive for your your wages for 4 years. Therefore, I think Venerable Shenhua wanted to teach the Buddha fathers that way. Mm-hmm. So that's why it's important for you to appreciate the foresight of Master Shenhua. He says, 动死不攀缘，饿死不化缘，穷死不求缘. Got that? That's the spirit. And that's why I commend the second patriarch. That's what he's doing. It got transmitted to the second generation. Because Master Shenhua had to make sacrifices in order for that to happen. Okay? So he says, oh, you exempt, you're not a commoner. You don't have much awesome virtue. Waiter. Waiter here is not awesome virtue. Here, waiter here in the sense of you don't have the ability to keep people in awe, or your influence, power influence. Okay, but it's okay. You understand the concept here. He says you have a lot of influence, you have a lot of power, okay, and virtue. Unlike you, commander doesn't have it. You don't have. Therefore, you are exempt. Okay, and here's what happens to a politician. Like the emperor says, okay, yeah, okay, then I don't have to cultivate. I'm special. There's a way. This Dharma is cool. This Dharma makes exceptions for me. Even though I'm, still confused, I'm exempt.
I have a problem with that. When I listen to this, I say, oh my God, this really hurts. For what? You need to benefit all citizens. And it says all kinds of good deeds, that's cultivation. Okay? And need to do things to benefit citizens. So basically it says it's practice giving. That's his Dharma door. He says, you just practice giving. You don't worry about keeping precepts or take the hard way. Okay, you are exempt from hard work and from making personal sacrifices. You just ask others to make sacrifices. And that's Buddhism for the royalty. You see, sounds familiar? That's what happens in Japan. You can decree policy benevolence, only do policy. You have to tell them to kill less, it will save many lives. You see, of course it's true. And this is a sales pitch from a monk using the Buddhist principles disguised as Buddhist instructions. It's just a sales pitch. This emperor says, I want to cultivate, I want to be vegetarian. Can you help me? He says, no, you don't have to be vegetarian. It's too difficult for you. Well, you know why not? Because you are special. This is what I, as an emperor, hear from what this monk was telling me. I'm special. Continue to be special. So there's a Buddhism for the emperors and Buddhism for the commoners. Isn't that cool? I stick to the Buddhism for the emperor. You get it now? Disagreeing Taiwanese person? See, so now because you are one, and you only have to worry about yourself, worry about the 老百姓, the 1,000, the 10,000, the 10 million. If you get them to do the good deeds, you don't have to. It's the same as you doing good deeds. Yeah, so wonderful. Buddhism can be so wonderful. Get you to cultivate. I don't have to cultivate because I'm the emperor. So I am the head of family. I don't need to cultivate. You woman, go cultivate. You children, go do Chan Chi and so forth. Okay? And you do become enlightened. I can also become enlightened then. Yes, 7. Thank you, Master. In other talks that you've given, you've emphasized that for lay people, there must be a middle way. And when I see him talking to the emperor, I think of him as the ultimate lay person. He has to take on the responsibilities of every type of lay life, be it a soldier, a cook, a guest, host, everything he must do that a lay person might have to do. And so I see him giving Dharma of, like you said, giving in any way that he can because he's so entrenched in the lay life. What would be his middle way? What is what? What would be the emperor's middle way? Be vegetarian. That's a middle way. The middle way means that when you're not enlightened yet, there's a way for you to become enlightened. After you become enlightened, and then your way is different. So that's why it's very important to differentiate when you are confused.
The teachings are designed to help you end your confusion. When you are no longer confused, it's different. Okay? So this emperor is confused. So he can only have to teach the commoners not to kill. Therefore, he's being vegetarian. What kind of Buddhism is that? I never heard of any such thing. You teach all commoners to be filial towards your parents, then you can go ahead and kill your parents. Because you only kill one set of parents, whereas you have 100 million people who are being filial to their own parents. Therefore, this is nothing. And you ask commoners to change from good to evil, evil to good, and that's you as well. So you don't have to eat less meat or drink less alcohol because you're getting others to cultivate for you. It's just like this lady here says, my husband will cultivate for me, and therefore I'm cultivating. Duh. Sounds good? Buddhism is wonderful. As long as you order a commoners to him doing evil and doing good, then this is your own cultivation. And he's so happy, he said, this is such, Buddhism is so wonderful, I will build temples for you. And you know why? I never heard such great things. Because the other monks could not explain it to me because they're confused about conditions. And the confusions, they are confused about principles only. They can't advise me in what to do. And what is confused about conditions, I talked about, the cycles, the cause and effect, retribution will fail. Because, hey, I'm exempt. They couldn't even understand I'm exempt. You see that? That's what it means. I read this, what is it talking about? Oh, yeah, him. I'm exempt. I'm exempt from cause and effect. This Buddhism is fantastic. And the Confucians who brainwashed the Chinese very well, Asians very well. You lucky you're not Asian. We all brainwashed by Confucius. There's some good parts about it, but when you get to a high level, it's so darn confusing. Confucius was very good for stupid people who need to be kept in check to serve the emperor. You guys are lucky. You know, you're not Asian, trust me. Because the Asians are brainwashed. When I teach my Asian disciples to a high level, now I said, let me tell you, don't quote me your Confucian value systems. It doesn't apply to me, doesn't apply to us. Brainwashing is necessary for confused people. They're not designed to help them open the wisdom. They're only designed to keep them in check. That's all. So it's packaged under, you be humane, you have to be filial, you have to respect the rights, you have to respect authority in order to keep you in check. That's all. You need to blindly follow. Okay, so that's why they have a lot of articles in classical literature, and they say these are the principles of humanity, humaneness, of etiquette,
and so forth, okay? I'm not saying they're not important. They're important, okay? However, when you need to also be free from those constraints in order for your wisdom, your true wisdom to unfold. Confucius never intended to develop wisdom in the people. That's why the Buddha had to come. You get it? If Confucius was able to do it, why would the Buddha need to come to the world? Why did the Chinese have to go to China and the patriarch had to go to China? So from today's discussion with the great master, I have a clear understanding of the great way of heaven and human beings, meaning I'm the son of heaven, I'm exempt, you human beings are not. It's disgusting. I read this, I feel like barfing. What kind of Buddhism is this? You cannot teach confused people this way. There's no foundation for this guy, for his brand of Buddhism. His temple, see? As a result, he built Qi Huan Temple. You give me that temple, I would take it, but then I would sell it right away. Because it's corrupt. I don't want it to be known as a Buddhist temple. I would take it because it costs money, okay? Sell it so, to a non-Buddhist person so that it ceases to be a Buddhist temple. We have our standards. And this is the problem with the young monks who says, I'm going to build temples, I'm going to save a lot of people, I'm going to teach people about Pure Land Buddhism, and confuse the heck out of them. But at least someday they'll be saved. Buddha said so. You recite my name, you'll be guaranteed rebirth to the Pure Land. It might take a little bit longer, but at least you get reborn to the Pure Land. Isn't it better? That's why I call corrupt Pure Land Buddhism. It's not for everyone. Yes, it's good to have to go to these corrupt temples and so forth because that's all you got. It's okay too. But not for us. No thanks. And the sixth patriarch, and all the great patriarchs says, no thanks. Yeah, let, what's his name? Sheng Xiu go to the emperor, okay, and get the royal patronage and build a lot of temples and make Buddhism such widespread throughout China. Wonderful. Sixth patriarch says, not for me. I will teach my followers, my handful of followers. That's good enough. Okay? Buddhism is big enough so that it has Sheng Xiu to serve such people, the Lao Bai Xing. And then the sixth patriarch says, I'm going to teach only, a superset of people. That's it. So that Buddhism had different levels. I'm not saying he shouldn't do it. Okay? This Gung Te Kai is okay. If he builds temple and he talks to the emperor like that, it's okay too. There's nothing wrong with it. But not for us. Not for me. That's all I'm saying. I'm not taking our high road or anything. I'm just saying Buddhism has many different gradations, many different levels. Which one do you want? Is that clear? That's all. It's your personal choice. We're not going to stop you from going to, Qi Huan Temple. Go, have fun. But when you come back, take a shower.
It's fun. It's okay. We embrace it all. You understand? Please don't understand that I'm a high road. I don't care. This is inferior. No. For us, it's that it's not for us. You know? Buddhism still serves Japan well in a certain way. Okay? It helps. It prepares them. Just like my late father, he went to a lot of teachers, Vietnamese teachers, famous ones, and Tibetan teachers, and all those things. Eventually, he ended up on Master Hsuan Hua, and that's how I look at that and say, oh, they're being prepared to go. It's okay. That's Buddhism too. Okay, time is up, everyone. Thank you. So remember, Super Lotto. Now back to the real world, okay? We talk all we want, but we still need to eat tomorrow. You know, I can't express how grateful I am to Master Hsuan Hua. His teaching is so profound and provide a guiding light for myself personally. You know, that is priceless. That's why we're doing this. Spread the word. He's a great teacher. His disciples may not understand it, may not appreciate it as much as they're supposed to. But the teaching is fantastic. It's such pure Buddhism, untainted. Okay? Thank you.